Con xin dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu chuộc chúng con ở trên thập tự giá. 또 주님 앞에 부족한 건 많이 있고 아직도 연약한 지체로서 살아가고 있지만 늘 하나님 저희들을 인도해 주시고 도와주시옵소서. Chúa ơi, mặc dù chúng con vẫn còn đang sống ở trong thể xác, còn nhiều thiếu sót và còn nhiều yếu đuối, thì nhưng chúng con mong muốn là Chúa hãy luôn luôn dẫn dắt chúng con. 주님의 사랑을 기억하고 다시 용기를 내서 신앙생활 할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ cho chúng con để chúng con nhớ lại tình yêu thương của Chúa mà có thể sống một đời sống đức tin có sức mạnh. 우리가 하나님의 복음을 맡은 자로서 이 세상에 살아가고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang sống ở trên thế gian này với cái thân phận là một người đã nhận được sứ mệnh từ Chúa. 우리 각인이 우리 형제자매님들 모두가 얼마나 귀한 존재인지 알 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể biết được rằng từng anh chị em của chúng con là những chi thể quý giá biết bao nhiêu. 또 귀한 자로서 합당한 삶을 살 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con cũng mong muốn là Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể sống xứng đáng với thân phận là một chi thể quý giá. 또 하노이 교회를 축복해 주셔서 이 교회를 통해서 많은 영혼들이 거듭날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa ơi, chúng con cũng mong muốn là Chúa chúc phước cho Hội Thánh Hà Nội để thông qua Hội Thánh Hà Nội sẽ có nhiều linh hồn hơn nữa được sinh lại. 그리스도의 남은 고난을 우리 육체의 체험으로 이 교회가 성장되고 하나님을 기쁘시게 할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con để tất cả chúng con với chi thể là với thân phận là chi thể của Hội Thánh thì chúng con sẽ có thể hoàn tất cái tham gia dự phần vào trong cái sự thương khó của Đấng Christ để hoàn tất được công việc của Chúa. 또 구원받은 성도로서 이 교제 안에 거하지 아니하고 또 세상에 거하는 지체들이 있습니다. Chúa ơi, cũng có những chi thể đã nhận được sự cứu rỗi nhưng đang không ở trong thân của Chúa mà đang ngự ở ngoài thế gian này. 그 형제자매님들 어느 곳에 있든지 주께서 함께해 주셔서 바른 생각과 마음을 주시고 또 주님 안으로 들어올 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài ở cùng với những anh chị em đó, dẫn dắt tấm lòng của các anh chị em, đánh thức lại các anh chị em để các anh chị em có thể sớm quay trở lại vào trong Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 마가복음 14장 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách Mác đoạn 14 ạ. 마가복음 14장입니다. Sách Mác đoạn 14 ạ. 마가복음 14장 3절부터 Sách Mác đoạn 14 từ câu 3. 제가 읽어보겠습니다. Thầy sẽ đọc cho ạ. 예수께서 베다니 문둥이 시몬의 집에서 식사하실 때에 한 여자가 매우 값진 향유 곧 순전한 나드 한 옥합을 가지고 와서 그 옥합을 깨뜨리고 예수의 머리에 부으니 Đức Chúa Giêsu ở tại làng Bethany trong nhà của Simon là người phong hồi. Khi Ngài đang ngồi tại bàn ăn thì có một phụ nữ vào mang theo một bình bằng ngọc đựng dầu cam tùng nguyên chất rất đắt tiền. Bà ấy đập bể bình và đổ dầu thơm lên đầu Ngài. 어떤 사람들이 분내어 서로 말하되 무슨 의사로 이 향유를 허비하였는가. Có vài người tức giận nói với nhau, sao lại phung phí dầu thơm như vậy? 이 향유를 300데나리온 이상에 팔아 가난한 자들에게 줄 수 있었겠도다 하며 그 여자를 책망하는지라. Vì dầu này có thể bán được hơn 300 denier để cho người nghèo, họ nặng lời với bà. 예수께서 가라사대 가만두어라 너희가 어찌하여 저를 괴롭게 하느냐 저가 내게 좋은 일을 하였느니라. Nhưng Đức Chúa Giêsu phán, hãy để mặc người, tại sao các con gây phiền hà cho người ấy, người đã làm một việc tốt cho ta. 7절은 같이 읽어보겠습니다. Câu 7 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Vì các con luôn có người nghèo bên mình, luôn làm phước cho họ lúc nào cũng được, nhưng không phải lúc nào cũng có ta đâu. 항상 함께 있지 아니하리라. 예, 이 사건은 예수님께서 십자가에 처형당하기 직전에 베다니에서 기록된 일입니다. Đây là cái vụ việc mà
mà được ghi chép là xảy ra ngay trước cái lúc mà Chúa chịu cái án tử hình ở trên thập tự giá ở tại Bethany ạ. 여기에 이제 가론 유다가 나오고 마리아가 나오는데요. Ở trong này thì có xuất hiện Judas Iscariot và Maria. 이 가론 유다와 이 마리아의 모습을 통해서 우리가 자신을 돌아보고 교훈을 받는 시간이 되면 좋겠습니다. Và hy vọng là bài giảng thời gian nghe bài giảng ngày hôm nay sẽ trở thành cái thời gian mà chúng ta có thể thông qua cái hình ảnh của Mary và hình ảnh của Judas Iscariot mà có thể nhìn nhận lại bản thân mình ạ. 여기 3절에 Ở trong câu 3 한 여자가 예수님에게 옥합을 깨뜨렸는데 ở đây thì có xuất hiện một người phụ nữ đã đập bể cái bình dầu thơm và sức lên Chúa. 요한복음 12장에 보면 같은 내용의 사건이 기록돼 있거든요. Và nếu chúng ta xem ở trong sách Giăng đoạn 12 thì cũng có ghi chép một cái nội dung giống như thế này ạ. 예, 거기에는 마리아라고 이름이 기록돼 있습니다. Và ở đó thì có ghi chép tên của Maria. 300 데나리온이나 되는 아주 비싼 향유였어요. Và đó là một cái bình dầu thơm đắt tiền, có giá là 300 denier. 이 데나리온은 하루 품삯이거든요. 성인의 하루 품삯입니다. Một denier đó là số tiền công của một người nam trưởng thành kiếm được trong vòng một ngày ạ. 300 데나리온이면은 1년치죠. 거의 1년치. Nếu mà là 300 denier thì tương đương với tiền công làm nhận được một năm, đúng không ạ? Khoảng một 그러니까 năm. 아주 귀한, 아주 비싼 그런 향유를 예수님께 드렸다라는 거죠. Điều này có nghĩa là Maria đã dâng một cái bình dầu thơm rất quý và rất đắt tiền. 4절에 어떤 사람들이 분내어 서로 말하되 Ở trong câu 4 thì có nói là có vài người tức giận và nói 이 마리아의 그런 행위는 많은 사람들에게 분노를 일으켰습니다. và cái hành động của Maria như vậy đã gây cho nhiều người phẫn nộ ạ. 마태복음 26장에 보면은 Nếu chúng ta xem ở trong sách Matthew đoạn 26 á, 제자들이 분을 냈다고 그랬고요. thì có nói rằng là các môn đồ tức giận ạ. 요한복음 12장에 보면은 Còn ở trong sách Giăng đoạn 12 ạ, 유다가 비난했다고 돼 있습니다. thì có nói là Judas thì đã chỉ trích ạ. 그러니까 최초에 비난의 말을 낸 사람이 누구냐면 가론 유다예요. Thế là cái kẻ đầu tiên mà đã nói ra cái lời chỉ trích đó là ai? Đó chính là Judas Iscariot đấy ạ. 이 유다는 영향력이 있었던 사람이라는 걸 알 수 있습니다. Và chúng ta có thể biết được rằng Judas Iscariot là một người có cái sự ảnh hưởng ạ. 그러니까 그 유다의 말이 사도들의 마음을 움직였고 Thế là cái lời nói của Judas Iscariot đó đã làm dao động tấm lòng của các môn đồ ạ. 또 주변의 많은 사람들로 하여금 같이 비난할 수 있도록 만든 거예요. Rồi cũng làm cho những người ở xung quanh đều chỉ trích như thế ạ. 예. 이 마리아가 상처를 받았을 수도 있어요. Thế là Maria thì có thể là bị tổn thương, đúng không ạ? 그런데 예수님께서는 마리아를 위로해 주셨죠. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì đã an ủi Maria. 6절에 Ở trong câu 6 ạ. 저가 내게 좋은 일을 하였느니라. Nhưng người đã làm một việc tốt cho ta. 이 예수님을 향해서 나쁜 일을 하는 사람도 있고 좋은 일을 하는 사람도 있다라는 것을 알 수 있습니다. Và chúng ta có thể biết được rằng cũng có những người mà làm việc tốt cho Đức Chúa Giêsu, thế nhưng cũng có những người mà làm việc xấu cho Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 예수님은요 마리아가 왜 향유를 부어드렸는지 알고 있었어요. Và Đức Chúa Giêsu cũng biết được rằng lý do tại sao Maria lại sức dầu lên cho Chúa ạ. 이 마리아는요 은혜 받은 사람이에요. Maria là một người đã nhận được ân điển ạ. 자기 오빠가 죽었다가 살아났습니다. Anh của Maria thì đã chết và được sống lại ạ. 그거 자체가 큰 은혜잖아요. Và chính cái việc đã được sống lại như vậy thôi đã là một ân điển lớn rồi, đúng 그리고 không ạ? 예수님께서 정말 주고자 하시는 궁극적인 은혜가 무엇인지 알았습니다. Và Maria cũng biết được cái ân điển cuối cùng mà Đức Chúa Giêsu thực sự muốn ban cho con người là gì ạ? 마리아의 모든 죄를 예수님께서 해결해 주실 것을 알고 있었던 거예요. Maria cũng đã biết được là Đức Chúa Giêsu Ngài sẽ giải quyết hết cho mọi tội lỗi của mình ạ. 그래서 그 은혜 때문에 Thế nên bởi ân điển đó 이런 향유를 부어드린 거예요. mà Maria mới sức dầu thơm này lên cho Chúa đấy ạ. 8절입니다. Ở trong câu 8 ạ. 저가 힘을 다하여 내 몸에 향유를 부어 내 장사를 미리 준비하였느니라. Người đã làm điều mình có thể làm, đã sức giác ta để chuẩn bị cho việc chôn cất. 내 장사를 위하여. Để chuẩn bị cho việc chôn cất ạ. 예. 마리아는 주님이 돌아가실 것을 알고 있었죠? Maria biết được rằng Chúa sẽ chết, đúng không ạ? 예.
그리고 누구 때문에 돌아가시는지, 무엇 때문에 돌아가시는지를 알고 있었던 겁니다. Và Mary cũng biết được rằng Chúa chết vì ai và Chúa chết vì điều gì ạ. 그래서 그 은혜를 어떻게 보답하겠어요? Thế nên là bởi cái ân điển đó thì làm thế nào để có thể báo đáp ân điển đó đây ạ? 그래서 이 향유를 자기가 할 수 있는 최선의 것을 예수님께 부어드린 겁니다. Thế nên là Maria mới dùng cái bình dầu thơm này để sức cho Chúa, là cái điều mà Maria có thể làm được cho Chúa tốt nhất ạ. 네. 이 시신에다가 원래 향유를 붓거든요. Vốn lẽ là người ta sẽ sức dầu lên trên xác của người chết ạ. 모략을 붓고 Cũng bỏ mộc dược vào ạ. 또 향유를 붓고 Rồi cũng sức dầu thơm lên ạ. 이 시신이 썩는 것을 방지하기 위해서 Bỏ những 이렇게 cái thứ 붓는 겁니다. bỏ những cái thứ vào, những thứ đó vào trong xác chết như vậy để ngăn chặn cái việc chống thối rữa. 마리아는 예수님이 돌아가실 것을 알고 향유를 부은 거예요. Và Maria thì đã biết trước là Đức Chúa Giêsu sẽ chết, thế nên là đã sức dầu lên cho Đức Chúa Giêsu 자, như vậy. 9절입니다. Ở cho câu 9 ạ. 내가 진실로 너희에게 이르노니 이 천하 온 천하에 어디서든지 복음이 전파되는 곳에는 이 여자의 행한 일도 말하여 저를 기념하리라. Thật ta bảo các con, trên khắp thế giới này, bất cứ nơi nào tin lành được rao giảng, việc người phụ nữ này làm sẽ được nhắc đến để tưởng nhớ người. 마리아는 영원히 기념되는 이름을 갖게 됐습니다. Maria thì đã có được một công việc mà được tưởng nhớ đời đời ạ. 많은 목사님들이 이 본문을 가지고 설교하시죠. Nhiều mục sư mang theo cái phân đoạn kinh thánh gốc này để rao giảng, đúng không ạ? 교회 역사가 2000년이 됐습니다. Và cái lịch sử của hội thánh thì đã được 2000 năm rồi ạ. 그동안 많은 지역에서 많은 설교 가운데 이 마리아가 언급됐을 겁니다. Và có lẽ là trong thời gian qua thì ở tại nhiều nơi và tại nhiều khu vực như thế thì cũng nhiều bài giảng trong lúc rao giảng thì cũng đã đề cập đến câu chuyện của Maria này. 네, 정말 마리아는 영광스럽게 된 거예요. Thực sự là Maria đã được trở nên vinh quang ạ. 반면에 이 가룟 유다는 어떻습니까? Và trái lại thì Judas Iscariot thì như thế nào ạ? 이 성경에서 가장 불쌍한 사람을 꼽자면은 Nếu như mà có thể chọn ra cái người mà tội nghiệp đáng thương nhất 누가 있을까요? ở trong sách kinh thánh này thì là ai ạ? 아마 가룟 유다가 아닐까 싶습니다. Thầy thì nghĩ rằng có thể là Judas Iscariot ạ. 가룟 유다는 12 사도 중에 하나잖아요. Chẳng phải là Judas Iscariot là một trong 12 môn đồ hay sao ạ? 놀라운 위치 가운데 있었고 Đã ở một cái vị trí đáng kinh ngạc như thế vậy. 또 영광을 보장받는 위치에 있었습니다. Và cũng đã ở một cái vị trí được bảo đảm cái vinh quang rồi ạ. 그런데 놀랍게도 Nhưng mà một điều đáng kinh ngạc đó là 영광도 받지 못했고 Judas cũng đã không thể nhận được vinh quang. 하나님이 주시는 이 천국의 영생도 얻지 못했습니다. Rồi cũng đã không thể nhận được cái sự sống đời đời là được ở trong vương quốc thiên đàng của Đức Chúa Trời ạ. 왜 이 가룟 유다가 12 사도 가운데 있었을까요? Vậy thì lý do tại sao Judas lại ở giữa 12 sứ đồ như thế vậy ạ? 네, 저는 그게 참 궁금하더라고요. Và thầy thì cảm thấy rất tò mò về điều đó ạ. 예수님은 모든 것을 다 아시잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Giêsu là đấng biết hết tất cả mọi thứ hay sao ạ? 왜 12 사도 가운데 가룟 유다, 구원받지 못한 가룟 유다를 두셨을까? Nhưng mà tại sao Chúa lại đặt để Judas Iscariot là kẻ vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ở giữa 12 sứ đồ như vậy ạ? 여기에도 그 주님이 우리에게 주시고자 하는 교훈이 있다라고 생각합니다. Và thầy thì suy nghĩ rằng ở đây cũng có chứa cái bài học mà Chúa muốn cho chúng ta biết ạ. 우선은 끝까지 사랑하시는 주님을 여기서 발견하실 수가 있고요. Thứ nhất là thông qua điều này thì chúng ta có thể phát hiện ra Chúa là đấng yêu thương đến cùng ạ. 그리고 구원받은 무리 가운데 구원받지 않은 사람이 섞여 있다라는 것을 알 수가 있는 겁니다. Và chúng ta cũng có thể biết được rằng trong nhóm những người đã nhận được sự cứu rỗi thì cũng có pha lẫn người chưa được sự cứu rỗi ạ. 하나님은 우리 각자에게 가장 큰 기회, 가장 좋은 기회를 주시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài là đấng ban cho con người chúng ta cái cơ hội lớn nhất ạ. 우리에게 구원받을 수 있는 가장 좋은 기회를 우리에게 주셨을 겁니다. Có lẽ là Chúa ban cho chúng ta có cái cơ hội để có cơ hội tốt nhất để có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그렇잖아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 주님은 한 사람이 구원받기를 간절히 원하시는데 Chúa thì khao khát mong muốn một người nhận được sự cứu rỗi mà. 그러면 충분한 기회를 주시는 것이 맞는 거잖아요.
Như vậy thì cái việc mà Chúa ban cho một cái cơ hội đầy đủ thì đó mới là điều đúng không ạ? 우리가 신앙생활하는 것도 마찬가지일 Và 겁니다. cái việc mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin cũng giống như thế ạ. 우리는 환경이 다 다르고 Hoàn cảnh của chúng ta thì tất cả đều khác nhau ạ. 사는 모습이 다 다르잖아요. Và hình ảnh sống của chúng ta cũng đều khác nhau ạ. 그런데 하나님은 우리가 신앙생활 잘하는 것을 원하시기 때문에 Nhưng mà bởi vì Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta thực hiện đời sống đức tin tốt, 우리에게 가장 좋은 환경을 주시는 것이 맞을 겁니다. thế nên là Ngài ban cho chúng ta cái hoàn cảnh, cái môi trường tốt nhất với chúng ta thì đó mới là điều đúng ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 가론 유다도 마찬가지일 겁니다. Judas Iscariot thì cũng giống như vậy ạ. 가론 유다에게 구원받을 가장 좋은 환경을 주셨을 거예요. Có lẽ là Chúa đã ban cho Judas Iscariot có được cái hoàn cảnh môi trường tốt nhất để Judas có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 가론 유다는 Nhưng mà Judas Iscariot ạ 이 사도의 직분을 버렸습니다. đã bỏ đi cái chức phận sứ đồ ạ. 예수님을 버렸습니다. Và đã bỏ đi Đức Chúa Giêsu ạ. 생명 되시는 예수님을 버렸어요. Đã bỏ đi Đức Chúa Giêsu là đấng nước của sự sống ạ. 그리고 지옥에 떨어졌습니다. Và đã rơi xuống địa ngục ạ. 예수님이 말씀하시기를 Và Đức Chúa Giêsu đã nói rằng 저는 차라리 나지 않는 것이 저에게 좋았을 뻔했다. thà nó không được sinh ra thì hơn ạ. 태어나지 않는 것이 좋았을 뻔했다. Tức là thà không được sinh ra thì còn tốt hơn đấy ạ. 지옥 갔다는 얘기잖아요. Cái lời đó có nghĩa là đã đi xuống địa ngục đúng không ạ? 이 의인 중에 악인이 섞여 있다는 것을 기억해야 됩니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ rằng trong số những người công chính thì có pha lẫn người chưa được sự cứu rỗi ạ. 마태복음 13장을 한번 보시죠. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 13. 마태복음 13장 Sách Matthew đoạn 13. 24절입니다. Đoạn 13 câu 24 ạ. 24절부터 30절까지 베트남어로 좀 읽어주시죠. Từ câu 24 đến câu 30 ạ. Đức Chúa Giêsu phán với họ một ẩn dụ khác. Vương quốc thiên đàng ví như một người gieo giống tốt trong đồng ruộng mình, nhưng lúc mọi người đang ngủ thì kẻ thù của người ấy đến gieo cỏ lùng vào giữa lúa rồi đi. Khi lúa mọc lên và trổ bông thì cỏ lùng cũng xuất hiện. Các đầy tớ của chủ nhà đến trình rằng: thưa chủ, chẳng phải chủ đã gieo giống tốt trong đồng ruộng của chủ sao? Vậy cỏ lùng do đâu mà có? Chủ đáp: một kẻ thù đã làm điều ấy. Và các đầy tớ thưa rằng: vậy chủ có muốn chúng tôi nhổ cỏ đó không? Chủ đáp: không nên, khi nhổ cỏ lùng các ngươi nhổ lầm cả lúa chăng? Cứ để cả hai cùng lớn lên cho đến mùa gặt. Khi vào vụ gặt, ta sẽ dặn thợ gặt thu gom cỏ lùng trước, bó lại từng bó rồi đốt đi, còn lúa thì thu trữ vào kho của ta. 예, 마태복음 13장에는요. Sách Matthew đoạn 13 여러 가지 비유들이 기록되어 있습니다. thì đang ghi chép nhiều cái ẩn dụ khác nhau ạ. 예, 천국은 마치 Thiên đàng giống như ạ. 예, 이런 표현들이 계속 나오는데요. Và những cái câu biểu hiện như thế vậy cứ liên tục được xuất hiện ạ. 이게 천국에 대한 묘사를 하고 있는 것이 아니고 Và cái này thì không phải là đang miêu tả về thiên đàng đâu ạ. 하나님의 역사가 나타나는 곳이 어떠하냐 이것을 설명하고 있는 거예요. Mà ở đây đang giải thích cho biết là thiên đàng là nơi Chúa ngụ, là nơi như thế nào ạ? 너희는 하나님의 나라요 이랬잖아요. 우리 그리스도인들은 하나님의 나라라고 했습니다. Chúa đã nói rằng anh em chính là thiên đàng rồi. Chúa đã nói những cơ đốc nhân chính là thiên đàng đấy ạ. 그러니까 구원받는 사람이 생겨나면 할수록 하나님의 나라가 확장되는 거죠. Thế là những người mà nhận được sự cứu rỗi càng gia tăng bao nhiêu thì vương quốc của Đức Chúa Trời càng được mở rộng bấy nhiêu ạ. 하나님의 나라라는 것은 하나님의 통치권이 영향을 미치는 곳을 말하는 거예요. Vương quốc của Đức Chúa Trời là chỉ về cái nơi mà có cái quyền thống trị của Chúa được ở đó. 예, 우리 그리스도인들은 하나님의 영향권 안에 있잖아요. 그죠? Nên là những cơ đốc nhân như chúng ta thì đang ở trong cái quyền thống trị của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 하나님의 말씀 순종하며 살아가잖아요. Chẳng phải là chúng ta đang sống vâng phục theo lời của Chúa hay sao ạ? 그 하나님의 나라가 그런 의미를 갖고 있습니다. Vương quốc của Đức Chúa Trời là đem theo cái ý nghĩa như thế vậy đấy ạ. 여기 24절부터의 내용이 37절부터 설명되어 있는데 Và từ câu 24 내용이 37절부터 네. 설명되어 있습니다. nội dung của câu 24 thì đang được giải từ câu 24 đến câu 30 thì đang được giải thích 예, từ 다시 말씀해 주세요. 37절부터 해석이 되어 있습니다. 37절부터요. Cái nội dung của từ câu 24 đến câu 30 này thì đang được giải thích từ câu 37 đấy ạ. 좋은 씨를 뿌리는 이는 인자요.
Người gieo giống tốt là con người ạ. 밭은 세상이요 좋은 씨는 천국의 아들들이요 가라지는 악한 자의 아들들이요. Đồng ruộng là thế gian, giống tốt là con cái của vương quốc thiên đàng ạ. 가라지를 심은 원수는 마귀요. Cỏ lùng là con cái quỷ dữ ạ. 추수 때는 세상 끝이요. Kẻ thù gieo cỏ là ma quỷ ạ. 예. 여기 그 예수님께서 씨를 뿌리는 자로 나오고 Ở đây thì có nói là Đức Chúa Giêsu giống như là người gieo giống. 좋은 씨는 그리스도인이다라고 이야기하잖아요. Và giống tốt ở đây đó là những cơ đốc nhân đúng không ạ? 가라지는 구원받지 않은 사람들이에요. Còn cỏ lùng ở đây là chỉ về những người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 마귀가 가라지를 심었다 이 말입니다. Và cái lời kinh thánh này thì đang giải thích rằng ma quỷ đã gieo cỏ lùng này vào ạ. 그래서 이 일꾼들이 이 가라지가 있는데 이것을 뽑을까요? 물어보죠. Thế nên là các thợ gặt ở đây thì mới hỏi là các thợ làm công ở đây thì mới hỏi là vậy thì những cái cỏ lùng này có nên nhổ đi hay không ạ? 예수님 뭐라고 Thì Đức 말씀하셨어요? Chúa Giêsu đã nói gì ạ? 그냥 두어라. Chúa nói rằng cứ để như vậy đúng không ạ? 왜? 억지로 뽑다가는 문제가 생기는 거예요. Tại vì sao? Tại vì nếu như mà cứ cố tình nhổ thì có thể nảy sinh vấn đề ạ. 그리고 잘못 뽑을 수도 있는 겁니다. Với cả là có thể nhổ nhầm đấy ạ. 구원 안 받은 것 같아서 뽑았는데 구원 받은 사람일 수도 있는 거예요. Tại vì phán đoán là có vẻ như người đó chưa nhận được sự cứu rỗi rồi nhổ người đó ra, nhưng mà chính người đó lại là người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 그냥 두어야 되는 거예요. Chúa đang nói rằng hãy cứ để mặc như vậy ạ. 그런데 고린도후서 13장에 보면은 Nhưng mà trong sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 13 thì có nói rằng 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 hãy 너희 thử 스스로 확증하라고 돼 있잖아요. trong đó thì đã nói rằng hãy thử tra xét mình xem anh em còn ở trong đức tin không, đúng không ạ? 자, 이것은요 아주 중요한 문제가 아닐 수 없습니다. Và đây thì tuyệt đối không thể nào không phải là vấn đề quan trọng. 그래서 우리가 교회 안에 있다고 해서 다 구원받았다라고 할 수가 없어요. Thế nên là không thể nào mà nói rằng bởi vì tất cả chúng ta đều ở trong hội thánh nên là đều đã nhận được sự cứu rỗi đâu ạ. 예, 가라지가 분명히 있다라고 말씀하신 겁니다. Chúa đã nói rõ ràng ở trong đó có cỏ lùng ạ. 그러니까 사도 중에도 구원받지 않은 사람이 있는데 Ngay cả trong số các sứ đồ như vậy còn có người chưa nhận được sự cứu rỗi như thế mà. 임원들 중에도 구원받지 않은 사람이 있을 수 있는 거예요. Thì điều đó có nghĩa là trong số những người trong ban phục vụ thì có thể là có người chưa được sự cứu rỗi đấy ạ. 구원받았다고 하는 사람들 중에도 Ngay cả trong số những người nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi, 유다처럼 구원받지 않고 신앙 생활하는 교회를 나오는 사람이 있다라는 말이에요. thì cũng có những người mà vẫn đến hội thánh và thực hiện đời sống đức tin giống như là Judas Iscariot đấy ạ. 13장 42절에 보면 Ở trong đoạn 13 câu 32 슬피 울며 이를 갈미 있으리라 그랬잖아요. 42절. câu 42 nhá. Có nói là nơi sẽ có khóc lóc và nghiến răng đúng không ạ? 이 슬피 울며 이를 갈미 있으리라. 이 표현은 지옥 가는 사람들에게만 쓰여졌어요. Nơi sẽ có khóc lóc và nghiến răng, đây chính là cái biểu hiện miêu tả về địa ngục đấy ạ. 47절 보시죠. Chúng ta xem câu 37 ạ. 47절. câu 47 ạ. 또 천국은 마치 바다에 치고 각종 물고기를 모는 그물과 같으니 Vương quốc thiên đàng cũng giống như một cái lưới thả xuống biển bắt đủ mọi thứ cá. 그물에 가득함에 물가로 끌어내고 앉아서 좋은 것은 그릇에 담고 못된 것은 내어 버리느니라. Khi lưới đầy người ta kéo lên bờ rồi ngồi xuống chọn loại cá tốt cho vào rổ, còn loại xấu thì vứt bỏ. 49절 같이 읽겠습니다. Câu 49 nữa chúng ta cùng đọc với nhau nhá. Đến 세상 ngày tận thế 끝에도 cũng vậy, 이러하리라. các thiên sứ sẽ 천사들이 đến 와서 ép 의인 kẻ 중에서 ác hỏi 아들을 những người 갈라내요. công chính 풀무불에 던져 넣으리니 지옥이죠. và ném kẻ ác vào lò lửa, đó chính là địa ngục đúng không ạ? 그런데 의인 중에서 Nhưng mà trong những người công chính ạ, 악인을 갈라낸다. thì những kẻ ác sẽ được tách biệt ra. 의인 속에 악인이 섞여 있다는 얘기예요. Và lời này có nghĩa là ở trong những người công chính đã trộn cả người chưa nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 이런 말씀은요 우리에게 굉장한 이 두려움을 주는 말씀입니다. Và đây chính là cái lời kinh thánh á, đem lại cái nỗi sợ hãi cho chúng ta. 우리의 구원을 돌아보게 하는 그런 말씀이라고 할 수 있어요. Và có thể nói đây chính là cái câu kinh thánh á, để cho chúng ta nhìn xem lại sự cứu rỗi của mình ạ. 뿐만 아니라 Và không chỉ như vậy 우리 ạ, 가족의 구원을 돌아보고 và chúng ta cũng phải nhìn xem lại cái sự cứu rỗi của gia đình 또 chúng ta. 함께 신앙생활하는 우리 형제자매님들의 구원을 돌아보게 하는 그런 말씀이라고 할 Và 수 있습니다. cũng có thể nói đây là cái câu kinh thánh á, để cho chúng ta có thể nhìn xem và quan tâm lại cái sự cứu rỗi của các anh chị em xung quanh chúng ta. 예.
우리는 이 마지막 때요, 우리 구원을 돌아봐야 돼요. Vào cái thời đại cuối cùng này á, thì chúng ta cần phải xem lại cái sự cứu rỗi của mình ạ. 마태복음 7장에 보면은 Nếu mà xem ở trong sách Matthew đoạn 7 ạ, 그들의 열매로 그들을 알 수 있다라고 했습니다. thì có cái câu Kinh Thánh nói rằng ạ, thông qua trái của họ thì có thể biết được họ. 열매는 삶의 결과잖아요, 결과. Trái thì đó chính là cái kết quả của đời sống mà, đúng không ạ? 나의 말과 행동으로 만들어내는 모든 결과를 말하는 거잖아요. Tức là nói về tất cả mọi cái kết quả mà đã được làm ra bằng cái lời nói và hành động của chúng ta đấy ạ. 그렇죠. 구원받은 사람이면 구원받은 사람으로서의 그런 말과 행동이 나와야 되는 겁니다. Đúng vậy ạ, nếu như là người đã nhận được sự cứu rỗi ấy, thì cần phải ra cái lời nói và cái hành động như là một người được sự cứu rỗi ạ. 네, 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay 세상 sao ạ? 사람들은 세상 사람들의 말과 행동이 있습니다. Những người thế gian ấy, thì họ có những cái lời nói và hành động của những người thế gian ạ. 세상 사람들은 세상의 열매를 만들어냅니다. Và những người thế gian thì họ làm ra trái của thế gian ạ. 그 세상 사람이란 거 알 수 있잖아요. Thế nên là chúng ta có thể biết được đó là người thế gian ạ. 그런데 구원받았다고 말을 하면서 Nhưng mà trong khi nói mình đã nhận được sự cứu rỗi, 우리가 세상 사람하고 똑같이 살 수 있거든요. nhưng mà chúng ta vẫn có thể sống giống y như người thế gian đấy ạ. 말과 행동이 세상 사람들하고 똑같을 수 있어요. Lời nói và hành động của chúng ta có thể giống y như người thế gian đấy ạ. 정말 나를 볼 때 주변 사람들이 Thực sự khi mà những người xung quanh nhìn vào mình 나를 그리스도인으로 알 수 있을까? thì liệu rằng họ có thể nhận biết là mình là một cơ đốc nhân hay không ạ? 네? 그리스도인의 말과 행동이 나온다면은 그리스도인으로 알 수 있잖아요. Nếu như mà chúng ta mà bày tỏ ra cái lời nói và hành động như là một cơ đốc nhân thì họ có thể biết chúng ta là một cơ đốc nhân ạ. 근데 주변에서 그것을 발견하지 못할 수도 있습니다. Nhưng mà có thể là những người xung quanh chúng ta lại không phát hiện ra điều đó đấy ạ. 열매로 그들을 안다고 그랬어요. Bởi vì trong sách Kinh Thánh đã nói rằng là nhờ kết quả mà nhận biết người đó ạ. 과연 나의 열매는 무엇인가? Nếu vậy thì rốt cuộc cái trái của mình là gì đấy ạ? 내 삶 가운데 어떤 성령의 열매가 맺혀졌는가 생각해 봐야 됩니다. Chúng ta phải suy nghĩ lại xem ở trong đời sống của mình trái của Thánh Linh nào đã được kết ra. 만약에 우리 중에 유다 같은 사람이 있다면 Giả sử nếu như trong chúng ta mà có kẻ giống như là Judas Iscariot 주님이 탄식하실 거예요. thì có lẽ là Chúa sẽ than thở đấy ạ. 우리 교회 가운데 얼마나 확실한 이 복음의 말씀이 있습니까? Ở trong hội thánh của chúng ta thì có cái tin lành chắc chắn biết bao nhiêu ạ. 우리 교회를 통해서 많은 사람들이 구원을 받고 있습니다. Và thông qua hội thánh của chúng ta thì có nhiều người đang nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 구원받은 사람의 변화된 모습을 우리가 볼 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể nhìn thấy được cái hình ảnh thay đổi của một người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 이 속에 있으면서 Nhưng mà trong khi bản thân vẫn đang ở trong cái nhóm bầy như thế này, 정작 나는 구원을 받지 못한다면 nhưng mà bản thân lại vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi, 그 얼마나 안타까운 일이에요. thì đó là một cái chuyện là đáng tiếc nuối biết bao nhiêu ạ. 가룟 유다와 같은 모습 아니겠습니까? Chẳng phải đó là cái hình ảnh giống như của Judas Iscariot hay sao ạ? 예수님이 3년 동안, 3년 반 동안 행하신 그 기적들을 가장 가까운 데서 봤음에도 불구하고 Mặc dù đã ở gần nhất để thấy được những cái công việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm trong vòng 3 năm rưỡi như thế vậy, 유다는 깨닫지 못했습니다. nhưng mà Judas đã không có nhận biết ra. 우리 중에도 유다와 같은 사람이 있을 수 있습니다. Có thể là ở trong chúng ta có người giống như Judas Iscariot đấy ạ. 유다가 왜 진리를 깨닫지 못했을까요? Nếu vậy thì tại sao Judas đã không nhận biết ra chân lý ạ? 그 마음에 돈을 사랑하는 마음이 있었거든요. Đó là bởi vì trong tấm lòng của Judas thì đã có tấm lòng ham thích tiền bạc ạ. 네. 유다가 돈깨를 맡은 사람이었잖아요. Chẳng phải Judas là người quản lý túi tiền hay sao ạ? 그 돈깨에서 돈을 일부를 훔쳐갔다고 돼 있습니다. Trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng khi mà hắn giữ túi tiền đó thì hắn đã lấy một phần cho mình ạ. 네. 유다는 예수님을 따르면서도 Dù Judas đi theo Chúa như thế vậy, 다른 것에 관심이 많았어요. nhưng mà lại quan tâm nhiều đến những cái thứ khác ạ. 벨릭스라는 사람도 그렇죠? Rồi cái người tên là Felix cũng như vậy đúng không ạ? 벨릭스 아시죠? Chắc mọi người biết Felix chưa ạ? 벨릭스는 사도 바울에게 직접 상담을 받았습니다. Felix là một người đã được trực tiếp nhận tư vấn từ sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울이 직접 상담을 해주면 Nếu như mà sứ đồ Phaolô trực tiếp tư vấn cho như thế vậy 이거 얼마나 좋은 기회예요. thì đó là một cơ hội tốt biết bao nhiêu ạ. 그런데 구원을 못 받았어요. Nhưng mà Felix đã không nhận được sự cứu 근데 rỗi ạ. 벨릭스도 돈을 받기를 바랬다라고 돼 있습니다. Trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng Felix cũng mong mỏi nhận được tiền ạ. 그러니까 진리를 구하는 마음이 아니었던 거예요. Nên là lúc đó thì không phải là cái tấm lòng mà khao khát tìm kiếm chân lý ạ.
벨리스가 성경을 배우면서 점점 두려움을 느꼈거든요. Lúc mà Felix nhận tư vấn như thế vậy ạ, thì dần dần tấm lòng trở nên sợ hãi ạ. 믿어졌다는 얘기예요. Nơi đó có nghĩa là tin rồi đấy ạ. 그런데 그 동기 자체가 잘못됐기 때문에 깨닫지 못했습니다. Nhưng mà bởi vì cái động cơ ngay từ ban đầu đã sai trái, thế nên dù có nghe cũng đã không nhận biết ra. 우리가 교회에 나오는 그런 목적도 여러 가지 이유가 있을 수 있어요. Và có thể là cái mục đích mà chúng ta đi đến hội thánh á, thì là nhiều cái mục đích khác nhau. 사람을 만나기 위해서 올 수도 있고요. Có thể là đến để gặp mọi người, để gặp con người. 경제적인 이익을 보기 위해서 올 수도 있습니다. Hoặc là cũng có thể đến để kiếm được cái lợi ích về mặt kinh tế. 그렇다면 구원받기가 매우 어려울 거예요. Nếu như mà đến với cái động cơ như thế vậy thì rất là khó để có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이 동기 자체가 굉장히 중요한 겁니다. Thế là chính cái động cơ là một cái rất quan trọng. 우리가 주님께 무엇을 구하겠습니까? Chúng ta phải cầu xin cái điều gì từ Chúa đấy ạ? 주님께 정말 진리를 깨닫고 또 바른 길로 갈 수 있도록 그것을 구해야 됩니다. Chúng ta cần phải cầu xin Chúa cho mình nhận biết ra chân lý để mình có thể bước đi trong cái con đường chân lý đúng đắn đó ạ. 이 유다는요 영향력이 있었던 사람이에요. Juda là một người đã có cái sức ảnh hưởng ạ. 유다가 분명히 돈꾀에 그 돈을 훔쳐갔다라고 돼 있습니다. Trong sách Kinh Thánh thì đã nói rõ ràng rằng Juda đã lấy trộm một số tiền ở trong túi tiền đó ạ. 그런데 아무도 몰랐어요. Nhưng mà không một ai biết ạ. 그리고 의심조차 하지 않았습니다. Rồi thậm chí là không một ai nghi ngờ luôn ạ. 예, 그 말은 Lời đó có nghĩa là gì ạ? 유다가 철저한 사람이었다는 거예요. Lời đó có nghĩa là Juda là một người triệt để đấy. 유다는 아주 꼼꼼한 사람이었던 것 같아요. Và có vẻ như là Juda đã sống một cách rất là tỉ mỉ, cẩn thận ạ. 어떤 사람은 거짓말을 하는데 Có ai đó thì nói dối ạ. 다 티가 나게 거짓말을 하는 거예요. Nhưng mà nói dối đều lộ ra cái là mình đang nói dối ạ. 예. 거짓말을 해도 완벽하게 하는 사람 있잖아요. Nhưng mà chẳng phải cũng có những người mà nói dối ấy, thì nói dối một cách rất là hoàn hảo hay sao ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 유다가 그런 거예요. Juda là như thế vậy đấy ạ. 철저하게 자기의 잘못을 숨겼습니다. Juda đã che giấu cái lỗi lầm của mình một cách triệt để ạ. 이 힘과 영향력은요. Cái sức mạnh và cái sức ảnh hưởng này 주님을 위해서 사용될 수도 있지만 mặc dù có thể sử dụng nó vào trong công việc của Chúa, 주님을 대적하는 쪽으로 사용될 수도 있는 겁니다. thế nhưng mà cũng có thể sử dụng cái sức mạnh và cái sức ảnh hưởng này về cái phía chống nghịch lại Chúa đấy ạ. 그러니까 조심해야 되거든요. Thế nên là chúng ta cần phải cẩn thận ạ. 유다는요 겉으로 좋은 점도 많았을 거예요. Có lẽ là về bề ngoài thì Juda có nhiều cái ưu điểm ạ. 왜 사람들이 유다의 말에 마음이 동요됐습니까? Tại sao mọi người lại đồng hưởng với cái lời mà Juda đã nói ạ? 유다를 믿고 따랐던 거예요. Đó là bởi vì mọi người đã tin Juda và đi theo Juda. 유다는 열정도 있었을 겁니다. Có lẽ là Juda cũng đã có cái sự nhiệt huyết ạ. 사도가 될 만큼 열정적인 사람이었을 거예요. Có lẽ là một người nhiệt huyết đến mức mà trở thành sứ đồ được như vậy. 그리고 인격적으로도 훌륭해야 되잖아요. Và về mặt nhân cách thì cũng cần phải xuất chúng tài giỏi đúng không ạ? 유다는 좋은 사람이었을 거예요. Có lẽ Juda là một người tốt ạ. 예, 사람들에게 따뜻하게 이야기하고 Rồi cũng nói với mọi người một cách ấm áp ạ. 사람들의 마음을 움직일 수 있는 그런 사람이었을 거예요. Và có lẽ là Juda là một người đã có thể làm dao động được tấm lòng của mọi người ạ. 다른 제자들도요 많이 싸웠잖아요. Các sứ đồ khác thì đã tranh cãi nhau nhiều đúng không ạ? 베드로는 막 말하고 지키지도 못하고 Rồi Phi-rơ nói ra như thế vậy nhưng mà cũng không giữ cái lời nói của mình. 믿음이 없어도 좋은 사람이 될 수 있습니다. Dù không có đức tin vẫn có thể trở thành người tốt ạ. 그런 분들 위험한 거예요. Và những cái người như thế vậy ạ thì nguy hiểm ạ. 마음이 좋고 행동이 아주 좋은데 Dù tấm lòng rất tốt và hành động cũng rất tốt. 그러면 인기가 생기거든요. Nếu vậy thì sẽ được người ta yêu thích ạ. 사람을 끄는 힘이 있죠. Rồi cũng có cái sức cuốn hút được người khác ạ. 그러면 사람들이 좋아해요. Thế vậy thì mọi người sẽ thích cái người này. 그런데 믿음이 없을 수 있어요. Nhưng mà có thể cái người này lại không có đức tin ạ. 그러면 그 사람은 그 인기를 주님으로 끌고 가는 게 아니라 잘못된 길로 끌고 갑니다. Nếu vậy thì cái sức hút của người này, cái sức mạnh của người này không phải là kéo người ta đến phía Chúa mà kéo người ta đến cái phía chống nghịch lại Chúa đấy ạ. 압살롬이 그랬습니다. Absalom đã như vậy ạ. 압살롬이 예루살렘에 거하면서 Absalom trong lúc mà ở Jerusalem 4년인가요? khoảng 4 năm ạ.
계속 백성들을 만났습니다. 4 năm đó cứ liên tục gặp gỡ dân chúng ạ. 그리고 사람들의 마음을 위로했습니다. Rồi cũng đã an ủi tấm lòng của dân chúng ạ. 그 마음을요, 자기에게로 탁 산 거예요. Rồi lấy hết, mua chuộc hết tấm lòng của dân chúng về phía mình ạ. 그리고 결국에는 다윗을 배반했잖아요. Và kết cục thì đã phản bội lại David đúng không ạ? 사실은 백성들의 마음을 Sự thật thì tấm lòng của dân chúng 다윗에게 보내는 게 맞는 거죠. phải đặt để ở phía của David mới là đúng ạ. 예, 다윗은 예수님의 그림자니까요. Bởi vì David là hình bóng của Đức Chúa Giêsu Christ ạ. 그게 잘하는 건데, 잘하는 건데 Cái đó thì làm tốt ạ. 잘못된 길을 걸은 거예요. Cái phải làm như vậy thì mới là làm tốt. Thế nhưng mà họ lại đi trên con đường sai trái rồi ạ. 그래서 이런 이 믿음 없이 하는 모든 것들은요, 조심할 필요가 있습니다. Thế là tất cả những cái điều tốt đẹp mà không có đức tin ạ thì cần phải cẩn thận ạ. 주님이 우리에게 보고자 하시는 것은 믿음이에요, 믿음. Cái điều mà Chúa muốn nhìn thấy ở chúng ta đó là đức tin ạ. 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니. Không có đức tin thì không thể làm hài lòng Đức Chúa Trời ạ. 예수님은 이렇게 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu thì đã nói như thế này ạ. 인자가 세상에 올 때에 Khi con người đến ạ 믿음을 볼 수 있겠느냐? thì liệu rằng có thể thấy được đức tin ở trên đất này không ạ? 주님이 오실 때에 우리의 믿음을 보길 원하셔요. Có nghĩa là khi mà Chúa đến lại thì Chúa muốn thấy được đức tin của chúng ta. 예, 믿음으로 살아야 됩니다. 그것이 의인이죠. Thế nên là phải sống bởi đức tin ạ thì đó mới là người công chính. 유다는 다른 사도들과 교제가 안 됐을 거예요. Có lẽ là Juda thì đã thông công tốt cho các môn đồ khác ạ. 이 Các sứ đồ khác. 구원받은 사람과 구원받지 않은 사람은 다시 말씀해주세요. 유다는 다른 사도들과 교제가 안 됐겠죠. Có lẽ là Juda đã không thể thông công tốt được với các sứ đồ khác ạ. 아니 안 된 거죠, 안 된 거예요. Không được, không thông công được đấy. 구원받지 않은 사람하고 구원받은 사람이랑 교제가 되겠습니까? Người không nhận được sự cứu rỗi với người nhận được sự cứu rỗi có thể thông công với nhau được không ạ? 교제가 안 되는 거예요. Không thông công được với nhau đâu ạ. 세상 사람들하고 우리 교제할 수 있습니까? Liệu rằng chúng ta có thể thông công được với người thế gian hay không ạ? 안 되잖아요. Không được đúng không ạ? 구원받지 못한 뭐 하나님을 믿지만 구원받지 못한 사람도 있잖아요. Rồi chẳng phải là cũng có những người nói rằng tin Đức Chúa Trời đấy nhưng mà chưa nhận được sự cứu rỗi hay sao ạ? 그 교제가 됩니까? Vậy thì mình có thể thông công tốt, thông công được với người đó hay không ạ? 뭔가 교제가 안 되는 느낌이 들잖아요. Thường là chúng ta sẽ có cảm giác giống như kiểu mình không thể không thông công được với người đó đúng không ạ? 또 소망도 다르고 Rồi niềm hy vọng cũng khác nhau ạ. 중요하게 여기는 가치가 다르잖아요. Rồi những cái giá trị coi là quan trọng cũng khác nhau ạ. 그러니까 이 사도들하고 유다가 분명히 교제가 안 됐을 겁니다. Rõ ràng là Juda cùng với các sứ đồ đã không thông công được với nhau ạ. 근데 왜 아무도 의심을 안 했냐고요? Nhưng mà tại sao lại không một ai nghi ngờ ạ? 네. 유다는요 자기 마음을 철저하게 숨겼어요. Đó là bởi vì Juda đã che giấu cái tấm lòng của mình triệt để ạ. 유다는 자기 얘기 안 했습니다. Juda đã không có nói ra chuyện của mình ạ. 자기 얘기했으면요 Nếu như mà nói ra chuyện của mình á 이런 상태가 유지될 수가 없어요. thì không thể nào mà duy trì được cái trạng thái như thế này đâu ạ. 이 마음을 내놓는 게 교제거든요. Cái việc mà dốc đổ ra tấm lòng của mình như thế vậy đó mới là thông công ạ. 이 마음을 내놓지 않고 어떻게 교제가 되겠어요? Nếu như mà không có lấy moi tấm lòng của mình ra để thông công á thì có thể thông công được không ạ? 솔직하지 않고 어떻게 교제가 Nếu mà 되겠습니까? không có thật thà thì làm sao thông công được với nhau ạ? 교제는 안 되는 거예요. Không 그럼. thông công được đấy ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그래서 초대교회 모습을 보더라도 Thế chỉ cần nhìn vào hình ảnh của hội thánh thời kỳ đầu 날마다 마음을 같이하여 thì cũng nói là hàng ngày họ nhóm họp với nhau ạ. 성전에 모이기를 힘쓰고 Hàng ngày họ chuyên tâm nhóm họp ở đền thờ ạ. 모이기를 힘쓰는데 Gắng sức để nhóm họp lại như thế vậy. 마음을 같이하여 모였다는 거예요. Nhưng mà lại đồng lòng nhóm họp chuyên tâm, tức là đồng một lòng để nhóm lại với nhau. 마음을 같이하는 게 굉장히 중요한 Thế là 겁니다. cái việc mà đồng lòng với nhau là một cái điều rất quan trọng ạ. 복음에 합당한 삶이 뭐냐? Cái đời sống xứng đáng với tin lành là gì ạ? 첫 번째가 Thứ nhất ạ, 마음을 같이하는 거예요. đó là phải đồng lòng với nhau ạ. 그러니까 우리가 지금 이 주님의 몸된 교회 안에 함께 하고 있잖아요. Bây giờ chẳng phải là chúng ta đang cùng ở trong hội thánh thân thể của Chúa hay sao 그리고 ạ? 날마다 교제하며 살아가고 있지 않습니까? Rồi chẳng phải là mỗi ngày chúng ta đều đang sống mà thông công với nhau hay sao ạ? 그럼 가장 첫 번째 우리가 해야 되는 게 뭐냐면 Nếu vậy thì cái điều đầu tiên nhất chúng ta phải làm là gì ạ? 마음을 같이 하는 거예요. Đó là phải đồng lòng với nhau ạ. 마음을 같이 하는 거. Đồng lòng ạ. 그럼 내 마음이 드러나야 마음이 합쳐질 거 아닙니까? Nếu vậy thì chẳng phải là mình phải để moi cái tấm lòng của mình ra thì mới đồng lòng được với nhau hay sao ạ?
그러니까 이 간증하는 것도 중요한 거죠. Thế cái việc làm chứng cũng quan trọng ạ. 내가 내 상황을 솔직하게 이야기하는 거 중요한 거예요. Cái việc mà nói thật thà ra cái tình trạng hiện tại của bản thân mình, hoàn cảnh của bản thân mình là cái điều tốt ạ. 간증은요 하나님께 하는 겁니다. Cái việc làm chứng là làm chứng với Chúa ạ, với Đức Chúa Trời ạ. 간증을 해야 되는 이유, 간증을 들으시는 분은 하나님이셔요. 첫 번째로. Cái lý do mà mình làm chứng đó là bởi vì đấng đầu tiên nhất nghe lời làm chứng của chúng ta là Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 내가 부끄러운 것도 이야기할 수 있는 겁니다. Thế nên cũng có thể nói ra những cái điều xấu hổ của mình ạ. 하나님께 말하는 거니까. Bởi vì là nói với Đức Chúa Trời mà. 그게 간증하는 자의 바른 태도일 거예요. Và đấy chính là cái thái độ đúng đắn của người làm chứng ạ. 이 마가복음 한번 보시죠. Chúng ta mở sách 마가복음 Mác 5장. ạ. Sách Mác đoạn 5 ạ. 마가복음 5장 Sách Mác đoạn 5 18절입니다. câu 18 ạ. 예수께서 배에 오르실 때에 귀신 들렸던 사람이 함께 있기를 간구하였으나 Khi Ngài xuống thuyền, người vốn bị quỷ ám xin được theo Ngài ạ. 허락지 아니하시고 저에게 이르시되 집으로 돌아가 주께서 내게 어떻게 큰 일을 행하사 너를 불쌍히 여기신 것을 내 친속에게 고하라 하신대. Nhưng Đức Chúa Giêsu từ chối và bảo: hãy về nhà, đến với những người thân và thuật lại cho họ những điều lớn lao mà Chúa đã làm cho con và Ngài đã thương xót con như thế nào. 예. 예수님께서 이 간증하라고 시키신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã sai là hãy làm chứng đi ạ. 두 가지 주제가 있죠. Và có cái hai chủ đề ở đây đúng không ạ? 주께서 내게 어떻게 큰 일을 행하셨는가. Những điều lớn lao mà Chúa đã làm cho con ạ. 네, 하나님은 광대하신 분이시죠. Đức Chúa Trời Ngài là đấng vĩ đại lớn lao đúng không ạ? 우리가 하나님에 대해서 알면 알수록 놀랍잖아요. Và khi mà chúng ta càng biết về Đức Chúa Trời bao nhiêu thì chúng ta càng cảm thấy ngạc nhiên bấy nhiêu ạ. 네. 기묘자라, 기묘자라, 모사라, 전능하신 하나님이라. Là đấng kỳ diệu, là Đức Chúa Trời toàn năng ạ. 기묘자, Đấng kỳ diệu ạ. 놀라운 분이시다 이런 뜻이에요. Có nghĩa là đấng đáng kinh ngạc đấy ạ. 하나님에 대해서 알면 알수록 너무너무 크시고 놀라우시잖아요. Và khi mà chúng ta càng biết về Đức Chúa Trời bao nhiêu thì chúng ta càng thấy được rằng Ngài là đấng lớn lao và vĩ đại bấy nhiêu ạ. 우리의 간증은 첫 번째 주제는 하나님의 놀라우심을 찬양하는 겁니다. Chủ đề đầu tiên nhất mà chúng ta làm chứng đó là ca ngợi về cái sự lớn lao, cái điều lớn lao mà Chúa đã làm ạ. 두 번째는 Và cái điều thứ hai ạ, 너를 불쌍히 여기신 것을 내 친속에게 구하라. Ngài đã thương xót con như thế nào ạ? 불쌍히 여기신 것. Thương xót ạ? 하나님 우리를 얼마나 사랑하십니까? Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta biết bao nhiêu ạ? 그 사랑을 계속 깨닫잖아요, 우리가. Và chúng ta thì liên tục nhận biết ra tình yêu thương đó mà đúng không ạ? 우리는 아직 하나님의 사랑이 얼마나 큰지 다 알지 못합니다. Và hiện tại chúng ta vẫn chưa biết hết được tình yêu thương của Đức Trời là lớn dường bao ạ. 알아가는 중이잖아요. Chúng ta chỉ đang trong cái quá trình nhận biết ra thôi ạ. 그 간증은 이것을 간증하는 거예요. Thế nên cái việc mà chúng ta làm chứng là làm chứng về hai điều này ạ. 이 간증을 들을 때 하나님이 기뻐하십니다. Mà khi mà nghe được cái lời làm chứng như thế này ạ, thì Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui lòng ạ. 그리고 우리가 솔직하게 간증할 때 Và khi mà chúng ta làm chứng thật ạ, thật thà, 성도들의 마음에 공감이 되고 은혜가 되는 겁니다. thì tấm lòng của các thánh đồ sẽ được đồng cảm và sẽ nhận được ân điển ạ. 예, 모든 형제자매님들 마음 속에는 성령님이 계시잖아요. Bởi vì ở trong tấm lòng của tất cả các thánh đồ đều có Đức Thánh Linh đang ngự đúng không ạ? 예, 성경에는 우리가 그리스도와 같은 마음을 가졌다라고 했습니다. Trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng là chúng ta đã mang theo cùng một tâm trí với Đấng Christ ạ. 같은 마음, 그리스도와 같은 마음이 우리 안에 있어요. 성령입니다. Tâm trí cùng một tâm trí với Đấng Christ có nghĩa là cũng mang theo cùng một tấm lòng của Đấng Christ, tức là Thánh Linh đang ở trong chúng ta đấy ạ. 그래서 이 유다는 Thế nên là Juda 교제 없이 살았던 거예요. có lẽ Juda đã sống mà không có thông công ạ. 참 안타깝잖아요. Và đó là một cái điều thực sự đáng buồn ạ, đáng tiếc ạ. 숨기는 건 잘 숨겼지만 Cái che giấu thì cái cần che giấu thì đã che giấu tốt ạ. 결국에 Và kết cục ạ, 너무나 끔찍한 결과를 얻게 và 되었습니다. cuối cùng ạ thì đã gánh chịu cái kết quả 끔찍한 결과를 맞이했습니다. kết cục ạ thì đã
đón nhận một cái hậu quả đáng ghê tởm ạ. 누가복음 22장을 보시죠. Chúng ta mở sách Luca đoạn 22. 누가복음 22장. Sách Luca đoạn 22. 누가복음 22장 6절. Sách Luca đoạn 22 câu 6 ạ. 유다가 허락하고 예수를 무리가 없을 때에 넘겨줄 기회를 찾더라. Nó đã ưng thuận và tìm dịp để nộp Đức Chúa Giêsu trong lúc dân chúng không có ở đó. 네. 유다는요, 예수님의 행하신 기적을 가까이서 보면서도 Dù Juda đã ở gần để nhìn thấy được những cái công việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm, 잘못된 선택을 했습니다. nhưng mà Juda vẫn đưa ra cái sự chọn lựa sai trái ạ. 왜 그랬을까요? Tại sao lại như thế vậy ạ? 유다는요, 스스로 강팍하게 했을 거예요. Có lẽ là Juda đã tự khiến mình trở nên ngoan cố ạ. 유다가 스스로 선택한 겁니다. Juda đã tự chọn lựa ạ. 사람의 운명은요, 자기가 결정하는 거예요. Vận mệnh của con người là do bản thân quyết định ạ. 야고보서 1장에 보면은 Nếu chúng ta xem ở trong sách Gia Cơ đoạn 1 á, 사람이 시험 받을 때 하나님에게 시험 받는다라고 말하지 말라고 돼 있습니다. thì có nói rằng đừng có nói rằng khi mà con người bị cám dỗ thì khi mà con người bị cám dỗ thì đừng có nói là mình bị Đức Chúa Trời cám dỗ ạ. 자기 종욕에 의해서 시험을 받는 겁니다. Mà là con người bị cám dỗ là bởi vì chính cái dục vọng của mình lôi cuốn ạ. 내 인생은 내가 선택하고 내가 만들어가는 거예요. Cái cuộc đời của mình là do mình chọn lựa và là do mình làm ra. 하나님 앞에 바른 선택을 할 수도 있고 Mình có thể đưa ra cái sự chọn lựa đúng đắn ở trước mặt Đức Chúa Trời. 유다와 같이 잘못된 선택을 할 수도 있는 겁니다. Nhưng mà mình cũng có thể đưa ra cái sự lựa chọn sai lầm giống như Judas Iscariot đấy ạ. 출애굽기 보면은 Nếu như xem ở trong sách Xuất Ai Cập Ký, 모세가 이스라엘 백성을 탈출시킬 때 thì lúc mà Môi-se cho dân chúng Israel được xuất ra khỏi Ai Cập, 모세가 바로에게 찾아갔잖아요. thì lúc đó thì Môi-se đã đi tìm gặp Pharaoh đúng không ạ? 하나님의 백성을 내보내라. Và Môi-se có nói với Pharaoh rằng hãy cho dân chúng của Đức Trời đi ra. 바로가 안 내줬죠. Nhưng mà Pharaoh đã không có thả ra đúng không ạ? 10가지 재앙을 내렸습니다. Và Chúa đã giáng xuống 10 tai vạ. 재앙이 내릴 때마다 Và mỗi khi tai vạ giáng xuống như vậy, 바로가 가라고 thì 했거든요. Pharaoh đã nói rằng hãy đi đi ạ. 조금 시간이 지나면서 Nhưng mà một thời gian ngắn trôi qua, 마음을 강팍하게 했잖아요. thì Pharaoh lại làm cho tấm lòng của mình ngoan cố lại, cứng lại ạ. 그 스스로 바꾼 거예요. Đấy là do Pharaoh tự làm thay đổi mình như thế vậy đấy ạ. 유다가 그랬을 겁니다. Và có lẽ Judah cũng đã làm như thế ạ. 마음을 스스로 강팍하게 하는 거예요. Tự làm cho tấm lòng của mình trở nên ngoan cố, cứng cỏi ạ. 우리 전도 집회 들으면 그런 분들이 있어요. Khi mà chúng ta nghe hội thảo Kinh Thánh thì cũng xuất hiện những người như thế vậy đúng không ạ? 이 말씀을 들으면 Khi mà nghe bài giảng ạ, nghe lời của Chúa, 믿어질 것 같거든요. trông có vẻ như là trở nên tin đấy ạ. 사실인 것 같아요. Và cũng cảm thấy giống như đây là sự thật rồi ạ. 근데 그 믿어지는 마음을 누르는 분이 있어요. 눌러. Nhưng mà có những người lại đè cái tấm lòng muốn tin đó của mình xuống ạ. 이 항상 마음속에 두 가지 마음이 있거든요. Ở trong tấm lòng thì luôn luôn có hai cái ạ. 믿을까 말까. Tin hay là không tin ạ. 말씀을 들으면 믿어야 될 것 같은데 Nghe lời của Chúa như vậy rồi thì nghĩ rằng có vẻ như là mình phải tin. 사실인 것 같은데. Và có vẻ như là nó là sự thật. 근데 그것을 일부러 없애는 분들이 있다니까요. Nhưng mà có những người lại cố tình bỏ luôn cái tấm lòng đó đi ạ. 그러니까 자연스럽게 올라오는 그 마음을 붙잡아야 되잖아요. Đáng lẽ ra là những cái tấm lòng nó trào dâng lên tự nhiên như thế vậy rồi thì phải nắm giữ lấy nó đúng không ạ? 야, 이 성경이 사실이구나. Hóa ra sách Kinh Thánh này là sự thật. 하나님이 계시는데 Có Đức Chúa Trời như vậy. 하나님을 내가 만나는 거구나. Mình đã được gặp Đức Chúa Trời ạ. 그렇게 생각하는 게 맞잖아요. Nghĩ như thế vậy thì mới là đúng đúng không ạ? 근데 자꾸 믿어지니까 이제 안 들어야 되겠다 이런 사람도 있어요. Nhưng mà có những người cảm thấy là mình dần dần trở nên tin như thế rồi, thế nên là dẹp bỏ luôn cái tấm lòng đó đi ạ. 안 들어야 되겠다. Rồi nghĩ là mình không được nghe nữa ạ. 이거 계속 듣다가는 믿어지겠다. Bởi vì nghĩ rằng là nếu mình cứ liên tục nghe cái này thì mình sẽ tin mất ạ. 안 듣는 거예요. Nên là không nghe nữa ạ. 스스로 강팍하게 하는 거죠. Đó là tự khiến mình trở nên cứng cỏi như vậy ạ. 유다가 그랬다는 거예요. Và Judah cũng giống như thế ạ.
이 예수님을 가까이서 보면은 야, 이 진리를 찾는 것이 마땅하다 이런 생각이 들거든요. 예수님을 가까이서 보면은 Nếu như mà ở gần nhìn xem Đức Chúa Giêsu ở cái vị trí gần như thế vậy, 예수님의 기적을 보고 예수님의 말씀을 계속 들었잖아요. chẳng phải là đã liên tục được thấy Đức Chúa Giêsu làm công việc của Ngài rồi liên tục 진리를 위해 사는 것이 맞다 이런 생각이 들 수밖에 없어요. thì sẽ không thể không có cái tấm lòng là đúng rồi, chân lý là như thế vậy và thực sự là mình cần phải sống theo chân lý và sống ở trong chân lý. 그런데 그것을 유다는 스스로 강팍하게 했다고요. 막았습니다. Nhưng mà Juda đã tự làm cho mình trở nên cứng cỏi như vậy và đã chặn lại cái tấm lòng của mình. 예, 마태복음 26장 보겠습니다. Chúng ta mở sách Matthew 마태복음 26장입니다. Matthew đoạn 26 ạ. 팔 절 Câu 8 ạ. 제자들이 보고 분하여 가로되 무슨 의사로 이것을 허비하였느냐. Các môn đồ thấy vậy thì tức giận và nói rằng sao lãng phí như vậy. 네. 유다는요 마리아를 책망했지만 Mặc dù Juda thì đã quả trách Maria, 가장 헛된 삶을 산 것이 유다예요. nhưng mà cái người mà lại sống một cái cuộc đời lãng phí nhất đó chính là Juda đấy ạ. 네. 유다는 일평생 돈을 쫓다가 Juda thì cả đời chỉ đuổi theo tiền bạc, 지옥에 떨어졌습니다. rồi sau đó thì đã rơi xuống địa ngục ạ. 이 성경에는 인생을 낭비한 사람들이 많이 나오죠. Trong sách Kinh Thánh thì xuất hiện nhiều người đã lãng phí cuộc đời của mình ạ. 네. 롯이라는 사람도 시작은 Thì mặc dù cái sự bắt đầu thì tốt đẹp, 아브라함 떠났잖아요. nhưng mà chẳng phải là đã rời khỏi Abraham hay sao? 소돔과 고모라에서 같이 멸망을 당했습니다. Rồi đã cùng chịu cái sự diệt vong ở Sodom và Gomorrah ạ. 그 소돔 고모라 그 이제 롯과 관련된 영화가 Liên quan đến cái nội dung của về Lot và thành Sodom và Gomorrah. 그 소돔 땅에 있는 롯이 거기서 전쟁이 나서 죽을 뻔했잖아요. Chẳng phải là Lot ở tại cái thành Sodom đó thì đã xảy ra cuộc chiến tranh, thế nên đã suýt chết đúng không ạ? 그래서 아브라함이 그 소식을 듣고 이 군대를 그 자기 식구들을 끌고 이제 전쟁을 하러 갑니다. Thế nên Abraham thì đã nghe được cái tin đó thì đã dẫn qua người của mình đến đó để giải cứu Lot ạ. 그리고 롯을 이제 구했거든요. Và đã giải cứu được Lot ạ. 근데 롯이 하는 말이 Nhưng mà Lot nói rằng 삼촌 저는 소돔 땅에 그냥 거할 거예요. cậu ơi chú ơi, con sẽ vẫn ở đất Sodom ạ. 롯이 그렇게 그냥 얘기하더라고요. Lot nói như thế vậy đấy ạ. 아마 삼촌이 이제 야, 우리 가나안 땅으로 가자 이렇게 얘기할 줄 알았나 봐요. Và 아브라함이 롯이 Abraham, 생각하기를 Lot thì chắc là Lot nghĩ rằng Lot tưởng rằng Abraham sẽ nói với mình là chúng ta hãy trở về đất Canaan. 그러니까 하나님의 징계를 받으면서도 Nghĩa là ngay trong lúc mà đang chịu cái sự sửa phạt từ Đức Chúa Trời như thế vậy 그 소돔이 좋은가 봐요. mà Lot vẫn thấy thích thành Sodom ạ. 소돔에 있겠다고. Và Lot nói rằng là mình sẽ ở lại Sodom ạ. 참 그 롯도 아까운 인생을 살았잖아요. Và chẳng phải là Lot thực sự cũng đã sống một cái đời sống, cuộc đời lãng phí hay sao ạ? 솔로몬도 마찬가지입니다. Và Salomon cũng như vậy ạ. 삼손도 마찬가지고. Và Samson cũng như thế ạ. 우리 전도서 한번 보시죠. Chúng ta mở sách truyền đạo. 전도서 Sách truyền đạo 10장 đoạn 10 ạ. 전도서 10장 1절입니다. Sách truyền đạo đoạn 10 câu 1 ạ. 죽은 파리가 참기름으로 악취가 나게 하는 것 같이 적은 우매가 지혜와 존귀로 패하게 하느니라. Con ruồi chết làm thối dầu thơm của người chế nước hoa, một chút điên dại phương hại đến cả sự khôn ngoan và danh giá. 이 향기름은 귀한 겁니다.
Cái dầu thơm ạ thì quý ạ. 이 죽은 파리는 Nhưng mà con ruồi chết ạ 이 정말 무가치한 거잖아요. thì thực sự là vô giá trị đúng không ạ? 이게 영어 성경에 보면은 복수로 돼 있어요. 죽은 파리들. Và theo Kinh Thánh tiếng Anh á, thì có ghi là số nhiều là những con ruồi chết ạ. 예. 우리의 향기름 같은 인생 속에도 이 죽은 파리가 계속 들어옵니다. Nghĩa là trong cái cuộc đời giống như là dầu thơm này của chúng ta thì cũng có thể là những con ruồi chết này nó rơi vào đó đấy ạ. 아가서에 보면은 그리스도인을 향기름이라고 그랬거든요. Ở trong sách Nhã Ca thì có nói những cơ đốc nhân là hương thơm ạ. 예. Hương thơm của 아가서 Đấng 한번 Christ ạ. 찾아볼까요? Chúng ta mở sách Nhã Ca được không ạ? 아가서 4장에 보시면은 Ở trong sách Nhã Ca đoạn 4 á, 제가 찾는 구절이 없네요. không có câu mà thầy muốn tìm à? 예. 4장 10절에 Ở trong đoạn 4 câu 10 ạ. 나의 누이 나의 신부야 내 사랑이 어찌 그리 아름다운지 내 사랑은 포도주에 진하고 내 기름의 향기는 각양 향품보다 승하구나. Này em gái của anh, nàng dâu của anh, tình em ngọt ngào biết bao, tình em nồng nàn hơn rượu, nước hoa em không hương liệu nào bằng. 자, 이 그리스도인이 향기름이라고 말씀하신 구절이 있어요. Có cái câu Kinh Thánh ở trong sách Nhã Ca nói rằng chúng ta là hương thơm của Đấng Christ ạ. 한번 집에 가서 찾아보세요. Em về nhà thì mọi người hãy tìm nhá. 그리스도인이 향기름이거든요. Hương thơm của cơ đốc nhân ạ. 우리의 인생이 하나님 보시기에는 향기름과 같은 거예요. Tức là khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào cuộc đời của chúng ta thì giống như là hương thơm ạ. 예. 그런데 이 귀한 인생 가운데 Nhưng mà trong cái cuộc đời quý giá như thế này 죽은 파리들이 들어온다는 거죠. thì có những con ruồi chết rơi vào. 무가치한 것들이 들어오는 겁니다. Nghĩa là có những cái vô giá trị đi vào trong đời sống của chúng ta đấy. 그것을 허용하기 때문에 Và bởi vì chúng ta đang chấp nhận những cái thứ đó, 망치는 거예요. thế nên mới làm hư nó đi ạ. Mới làm hư cái dầu thơm này. 마귀는 그리스도인이 무력하게 되는 것을 원합니다. Và ma quỷ thì nó mong muốn khiến cho cơ đốc nhân trở nên vô dụng ạ. 아무 가치 없는 인생을 살기를 원합니다. Và nó mong muốn cơ đốc nhân sống một cái cuộc đời không có giá trị gì hết ạ. 그런데 한 그리스도인이 하나님 앞에 헌신되면 Thế nhưng mà nếu như một cơ đốc nhân mà hiến thân mình trước mặt Đức Chúa Trời 엄청난 일을 할 수 있거든요. thì có thể làm được một cái việc rất lớn ạ. 100배의 결실을 할 수 있다고 그랬잖아요. Và chẳng phải Chúa đã nói rằng có thể kết ra 100 hạt hay sao ạ? 많은 열매들을 맺힐 수가 있는 겁니다. Nếu như mà sống như vậy thì có thể kết ra nhiều trái đấy ạ. 그죠? Đúng không ạ? 여기 아가서 1장 보시면은 Ở trong sách Nhã Ca đoạn 1 1장 3절에 câu 3 내 기름이 향기로 아름답고 내 이름이 쏟은 향기름 같으므로 처녀들이 너를 사랑하는구나. Dầu của anh tỏa ngát hương nồng, danh tiếng của anh như dầu thơm tuôn chảy. Thảo nào bao thiếu nữ yêu mến anh. 즉 향기름이죠. 그리스도인 향기름이죠. Đó là dầu thơm của cơ đốc nhân đúng không ạ? 그리스도인이 Dầu thơm của cơ đốc nhân ạ. 이 술람미 여인은 그리스도인의 그림자잖아요. Chẳng phải là người phụ nữ Sulamit là hình bóng của những cơ đốc nhân hay sao ạ? 그래서 우리 인생은 하나님 앞에 Thế nên 귀한 인생입니다.
Thế cuộc đời của chúng ta là cuộc đời quý giá ở trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 유다가 12사도였습니다. Juda là một trong 12 sứ đồ ạ. 얼마나 대단한 기회를 받은 거예요. Nên là Juda đã nhận được một cái cơ hội tuyệt vời biết bao nhiêu ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 예수님 옆에 12사도가 앉는다고 그랬습니다. 심판 자리에 앉습니다. Và Đức Chúa Giêsu thì có nói rằng ạ, khi mà ở trước tòa phán xét thì 12 sứ đồ sẽ được ngồi cạnh Chúa để phán xét xử ạ. 근데 유다는 그것을 버려버렸잖아요. Nhưng mà chẳng phải là Juda thì đã bỏ đi cái đó hay sao? 네. 그리스도인들 마찬가지입니다. Và những cơ đốc nhân cũng giống như thế à? 그리스도인의 인생은 아주 특별한 거예요. Cuộc đời của cơ đốc nhân thì rất là đặc biệt ạ. 누가 우리와 같은 인생을 살 수 있겠습니까? Ai có thể sống được một cái cuộc đời giống như chúng ta? 누가 주님을 위해 살 수 있겠습니까? Ai có thể sống vì Chúa ạ? 누가 복음을 위해서 능력을 가지고 살 수 Và 있겠습니까? ai có thể đem theo cái quyền năng để sống vì Tin lành ạ? 우리밖에 없는 겁니다. Chỉ có chúng ta thôi ạ. 한 알의 밀이 Nếu như một hạt lúa mì 땅에 떨어져 rơi xuống đất 죽으면 많은 열매를 맺는 거예요. và chết đi thì sẽ kết nhiều quả. 죽지 아니하면 Còn nếu như không có chết đi 한 알 그대로 있고 thì nó vẫn chỉ là một hạt lúa mì mà thôi ạ. 그 한 알의 밀이 우리 그리스도인이잖아요. Một hạt lúa mì đó chính là cơ đốc nhân mà, đúng không ạ? 한 알의 밀로 남는 것은 Cái việc mà chỉ để lại một hạt lúa mì như vậy thôi, vẫn là một hạt lúa mì như vậy, 그럼 무가치하게 산 거예요. thì có nghĩa là đã sống vô giá trị đấy ạ. 한 알의 밀이 무슨 가치가 있겠습니까? Một hạt lúa mì đó thì có giá trị gì ạ? 그 밀 안에는 생명이 있습니다. Ở trong cái hạt lúa mì đó thì có sự sống ạ. 별거 아닌 것 같지만 거기 안에 생명이 있잖아요. Trông nó chẳng là gì cả đâu, thế nhưng mà bên trong cái hạt đó thì có sự sống đấy ạ. 그리스도인이 별거 아닌 것처럼 보이지만 Mặc dù trông có vẻ như là những cơ đốc nhân là chẳng là gì hết, 이 안에는 Nhưng mà ở bên trong- 성령이 계시는 거예요. nhưng mà ở bên trong cơ đốc nhân thì có Thánh Linh đang ngự đấy ạ. 생명이 있는 겁니다. Nghĩa là có sự sống đấy ạ. 그리고 이 그리스도인이 하나님 앞에 바르게 살아가면 Thế nên nếu như một cơ đốc nhân mà sống đúng đắn ở trước mặt Đức Chúa Trời 하나님 앞에서 큰 일을 할 수 있어요. thì cơ đốc nhân đó có thể làm được việc lớn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 일할 사람 찾으시잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời đang tìm kiếm người làm việc hay sao ạ? 예레미야에 보면은 한 사람이 그 하나님이 한 사람 찾고 있다라고 이야기하고 Và nếu như xem ở trong sách Giê-rê-mi thì có đang nói rằng Đức Chúa Trời Ngài đang tìm một người ạ. 일할 사람을 찾고 계시는 거예요. Chúa đang tìm một người để làm việc của Chúa 일할 ạ. 사람이 없다는 얘기죠. Nơi đó có nghĩa là không có người làm việc của Chúa 일할 đấy ạ. 사람이 많으면은 왜 찾겠어요? Nếu như mà có nhiều người làm việc của Chúa thì tại sao Chúa lại đi tìm làm gì ạ? 그래서 향기름 같은 우리 인생을 정말 낭비하지 않고 Thế là mong là chúng ta đừng có lãng phí cái cuộc đời giống như dầu thơm của mình, 귀하게 만들어가는 것이 필요한 겁니다. mà chúng ta cần thiết là phải làm cuộc đời của mình trở nên quý giá ạ. 남은 시간은 마리아에 대해서 좀 이야기를 할 Và 건데요. thời gian còn lại này thì thầy sẽ chia sẻ về Mary ạ. 마리아는 주님을 정말 사랑한 사람입니다. Mary thực sự là một người yêu mến Chúa ạ, 주님의 은혜를 아는 사람입니다. và là một người đã nhận biết ân điển của Chúa ạ, 주님을 위해 살기를 원했습니다. và là người muốn sống vì Chúa ạ. 그래서 향유 옥합을 드리는 모습으로 표현을 한 겁니다. Thế nên là mới bày tỏ ra cái hình ảnh đó của mình bằng việc sức dầu thơm cho Chúa ạ. 그런데 많은 사람들이 마리아를 오해했습니다. Thế nhưng mà nhiều người lại hiểu lầm Mary ạ. 이 구원받지 못한 사람들이 구원받은 사람의 마음을 알 수 없는 것처럼 Giống như cái việc mà những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì không thể biết được tấm lòng của người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 신앙이 약한 사람들이 신앙이 깊은 사람의 마음을 알 수가 없습니다. Thì những cái người mà có cái đời sống đức tin nông cạn ạ thì không thể nào mà hiểu được cái tấm lòng của những người có cái đời sống đức tin sâu sắc ạ. 많은 사람들이 마리아의 모습을 알지 못했던 거예요. 마음을 몰랐습니다. Nhiều người ạ đã không biết được tấm lòng của Mary ạ. 고린도전서에 보면은 Nếu như chúng ta xem ở trong sách Cô-rinh-tô nhất 이 사도 바울을 오해하는 고린도 성도들의 모습을 볼 수가 thì 있습니다. chúng ta có thể thấy được hình ảnh của các thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô đã hiểu nhầm Phao-lô ạ. 고린도 성도들은 사도 바울이 전도해서 구원을 받았죠. Các thánh đồ Cô-rinh-tô là những người mà đã nhận được sự cứu rỗi nhờ cái sự truyền giảng của sứ đồ Phao-lô, đúng không ạ? 그런데 고린도 성도들은 Nhưng mà 바울이 정말 사도인지도 의심을 했습니다. chính những thánh đồ ở hội thánh Cô-rinh-tô như vậy lại nghi ngờ là không biết sứ đồ Phao-lô có phải là sứ đồ hay không ạ?
그것을 생각해 보면은 Nếu chúng ta nghĩ đến cái điều đó 어떻게 사도 바울을 의심할 수 있어요? thì chúng ta sẽ có suy nghĩ làm sao mà họ lại có thể nghi ngờ sứ đồ Phaolô, đúng không ạ? 어떻게 사도 바울을 오해할 수 있겠습니까? Và làm sao mà lại có thể hiểu lầm sứ đồ Phaolô như thế vậy ạ? 사도 바울은 신약 이 시대에 가장 훌륭한 사람이라고 말할 수 있잖아요. Chẳng phải là chúng ta có thể nói rằng sứ đồ Phaolô là người tài giỏi xuất chúng nhất ở thời đại Tân Ước, đúng không ạ? 신약 성경을 14권이나 썼습니다. Bởi vì sứ đồ Phaolô đã viết những 14 cuốn ở trong sách Tân Ước ạ. 그런데도 14권. 14권. 14 cuốn á. 네, 그런데도 비난과 오해를 받았어요. Nhưng mà dù như vậy nhưng mà sứ đồ Phaolô vẫn bị người ta chỉ trích đấy ạ. 그런 일이 있는 겁니다. Có những cái việc như thế vậy đấy ạ. 네. 그래서 신앙의 세계에서 오해받는 일이 있어요. Thế ở trong thế giới của đức tin thì sẽ gặp phải những cái chuyện bị hiểu lầm ạ. 다른 사람들이 인정해주면 좋겠지만 Nếu như mà người khác mà công nhận mình, thừa nhận mình thì tốt. 인정하지 않더라도 Nhưng mà cho dù người ta không có thừa nhận mình đi chăng nữa 할 수 없습니다. thì cũng không thể làm gì khác được ạ. 우리가 신앙생활 하는 것은 Cái việc mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin 사람 앞에서 하는 거 아니잖아요. không phải là thực hiện trước mặt con người mà, đúng không ạ? 하나님 앞에서 하는 겁니다. Chúng ta thực hiện đời sống đức tin là thực hiện 그리고 trước mặt Đức Chúa 하나님은 Trời ạ. Và Đức Chúa 오해를 Trời 풀어주시는 분이시고 và Đức Chúa Trời Ngài là đấng giải tỏa những cái hiểu lầm ạ. 보수하시는 분이셔. 복수하시는 분입니다. Và Đức Chúa Trời cũng chính là đấng sẽ báo thù ạ. 갚아주시는 분이에요. Tức là Ngài là đấng sẽ báo trả thay cho chúng ta. 우리가 그것을 생각해야 됩니다. Và chúng ta cần phải nghĩ đến cái điều 자, đó. 그런데 이 사람은 신경 쓸 필요 없다 이거 오해하시면 안 됩니다. Nhưng mà chúng ta không được hiểu lầm cái lời thầy đang muốn nói ở đây thành cái việc là không quan tâm đến người khác cũng được đâu nha. 하나님을 우선으로 해야 된다는 말이지. Mà cái lời này chỉ đang đem theo ý nghĩa là chúng ta cần phải coi Đức Chúa Trời là ưu tiên. 사람을 신경 쓸 필요 없다 이런 뜻으로 오해하시면 안 됩니다. Chứ chúng ta không được hiểu lầm cái ý của thầy thành cái việc là không quan tâm đến người khác cũng được nha. 그래서 사도 바울도 하나님과 사람 앞에서 양심의 거리낌이 없기를 힘썼다 이런 말씀을 했는데 하나님과 사람 앞에서 양심의 거리낌이 없이 행했다라는 표현을 썼습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì đã có viết một cái câu Kinh Thánh có biểu hiện là để cố gắng tôi cố gắng để có lương tâm không bị cáo trách trước mặt Đức Chúa Trời và trước mặt con người ạ. 사도 바울도 사람을 인식했다는 신경 썼다는 얘기예요. Lời đó có nghĩa là sứ đồ Phaolô cũng đã quan tâm, cũng đã để ý đến con người đấy ạ. 이 마리아는요 주님의 은혜를 알았던 사람입니다. Maria là người đã biết được ân điển của Chúa. 그리고 예수님은 마리아에게 과하다라고 말하지 않았습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã không có nói Maria là con đã làm quá đâu ạ. 주님의 은혜를 생각하면요 Bởi vì khi mà nghĩ đến ân điển của Chúa 우리가 주님께 행하는 모든 것은 과한 것이 아닙니다. thì tất cả những cái điều mà chúng ta làm vì Chúa không phải là quá ạ. 이 시티 스터드가 이런 말을 했죠. Và City Stop thì đã nói như thế này, đúng không ạ? 만약 예수 그리스도가 정말 하나님이시고 Nếu như Đức Chúa Giêsu thực sự là Đức Chúa Trời 그분이 나의 죄를 대신해서 십자가에 죽으신 것이 사실이라면 và nếu như cái việc mà Ngài đã chết ở trên thập tự giá thay cho tội lỗi của mình là sự thật 그분을 위한 나의 모든 희생은 결코 과한 것이 아니다. thì mọi sự hy sinh của mình vì đấng ấy kết cục tuyệt đối không phải là quá ạ. 주님의 은혜를 우리가 알면 알수록 Khi mà chúng ta càng biết đến ân điển của Chúa bao nhiêu 주님께 드릴 수가 있는 거예요. thì chúng ta càng có thể dâng lên cho Chúa bấy nhiêu ạ. 그래서 우리가 주님의 은혜를 정말 기억해야 됩니다. Thế nên thực sự chúng ta cần phải ghi nhớ đến ân điển của Chúa ạ. 마태복음 16장 보시죠. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 16 ạ. 마태복음 16장 Sách Matthew đoạn 16 ạ. 마태복음 16장 Sách Matthew đoạn 16 21절 câu 21 ạ. Từ lúc đó, Đức Chúa Giêsu bắt đầu bày tỏ cho các môn đồ biết rằng Ngài phải đi đến thành Jerusalem, phải chịu nhiều đau khổ bởi các trưởng lão và các thầy tế lễ cả, cùng các thầy thông giáo và phải bị giết, đến ngày thứ ba phải sống lại. 예수님께서 제자들에게 십자가에 돌아가실 것을 미리 말씀해 주셨거든요. Đức Chúa Giêsu thì đã nói trước với các môn đồ rằng Ngài sẽ chết ở trên thập tự giá. 네, 22절에 Ở câu 22 ạ. 이 일이 결코 주에게 미치지 아니하리라.
việc này sẽ không xảy đến cho Chúa đâu. 예수님이 십자가에 죽는 이유를 베드로가 몰랐어요. Phi-rơ cũng đã không biết được cái lý do tại sao Chúa chết ở trên thập tự giá đấy ạ. 이 일이 일어나지 않는다라고 하면은 어떻게 하겠다는 겁니까? Chính Phi-rơ đang nói rằng là việc này sẽ không xảy đến cho Chúa đâu, thì làm sao nói như thế vậy rồi thì làm sao lúc đó Phi-rơ đã biết được rằng lý do tại sao Chúa chết trên thập tự giá đúng không ạ? 제자들도 몰랐다니까요. Điều này có nghĩa là chính các môn đồ cũng đã không biết được cái lý do ạ. 예수님 왜 죽어야 되는지. Không biết là lý do tại sao Đức Chúa Giêsu phải chết ạ. 근데 마리아가 알았잖아요. Nhưng mà chẳng phải Mary đã biết rồi hay sao? 저가 힘을 다하여 내 몸에 향유를 부어 내 장사를 준비하였느니라. Người đã làm điều mình có thể làm, đã sức xác ta để chuẩn bị việc chôn cất ta. 마가복음 14장 다시 돌아가 Chúng ta 보시죠. mở lại sách Mark đoạn 14 nhé. 마가복음 14장. Sách Mark đoạn 14 ạ. 마가복음 14장 7절입니다. Sách Mark đoạn 14 câu 7 ạ. 가난한 자들은 항상 너희와 함께 있으니 아무 때라도 원하는 대로 도울 수 있거니와 나는 너희와 항상 함께 있지 아니하리라. Vì các con luôn có người nghèo bên mình, muốn làm phước cho họ lúc nào cũng được, nhưng không phải lúc nào cũng có ta đâu. 예. 가룟 유다가 가난한 자들을 핑계대면서 비난했습니다. Judas Iscariot thì đã lấy những người nghèo đó làm cái cớ rồi đã chỉ trích ạ. 예수님은요, 가난한 자들을 말씀하시고 Đức Chúa Giêsu thì đã nói về những người nghèo, 자신을 말씀하셨어요. rồi sau đó Ngài đã nói về chính bản thân Ngài. 가난한 자들은 Những người nghèo ạ, 나는, ta, 가난한 자들은 나는, người nghèo và ta. 그렇죠? đúng 가난한 ạ. 자들 말씀하시고 나는 말씀하셨잖아요. Bên trên câu 7 thì Chúa nói về những người nghèo và bên dưới câu 8 thì Chúa nói về ta. 그러니까 유다는 예수 그리스도가 얼마나 가난하게 되셨는지 모르는 거예요. Có nghĩa là 유다가 Judas đã không biết là Đức Chúa 예수님이 얼마나 가난하게 되셨는가. Judas đã không biết là không biết về cái việc Đức Chúa Giêsu đã trở nên nghèo nàn biết bao nhiêu ạ. 고린도 후서 8장 보시죠. Chúng ta cũng mở sách Cô-rinh-tô 2 고린도 후서 8장 đoạn 8 ạ, sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 8. (9절입니다) Câu 9 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Vì 우리 anh 주 em biết 예수 ân điển 그리스도의 của Chúa 은혜를 chúng 너희가 ta là Đức Chúa 알거니와 Giêsu Christ, 부유하신 Ngài vốn 자로서 giàu 너희를 đã trở 위하여 nên nghèo vì 가난하게 anh em, 되심은 để bởi sự 그 nghèo khó 가난을 của Ngài 인하여 anh em trở 너희로 nên giàu 부유케 하려 có. 하심이니라. 예수님은 부유하신 자로서 우리를 위하여 가난하게 되신 분입니다. Đức Chúa Giêsu Ngài chính là đấng vốn là người giàu nhưng đã trở nên nghèo vì chúng ta. 예. 주님은 정말 가난하게 되셨어요. Thực sự là Chúa đã trở nên nghèo đấy ạ. 주님은 가난하게 사셨습니다. Chúa đã sống nghèo nàn ạ. 예. 가난한 목수의 아들의 집에 태어나셔서 Chúa đã được sinh ra ở trong một gia đình thợ mộc nghèo nàn. 그리고 아버지 요셉이요 일찍 죽었죠. Rồi cha của Chúa là Joseph thì cũng đã chết sớm ạ. 예. 어려서부터 가장 역할을 해야 됐고 Thế từ lúc mà còn nhỏ thì Chúa đã phải đóng cái vai trò, làm cái vai trò là gia trưởng của gia đình ạ. 이 가난하다라는 말은요 궁핍하게 됐다는 말이에요. Nghèo ở đây, nghèo nàn ở đây có nghĩa là đã trở nên bần cùng rồi đấy ạ. 모든 것이 부족하게 됐다는 Và 말입니다. túng thiếu tất cả mọi thứ ạ. 예. 주님은 정말 궁핍한 삶을 살았어요. Thực sự là Chúa đã sống ở trong cái cảnh nghèo túng thiếu mọi thứ ạ. 그러니까 처음부터 궁핍한 사람은 궁핍함이 그렇게 고통으로 여겨지지 않을 겁니다. Nếu như mà là một cái người ngay từ đầu đã là sống nghèo túng rồi thì cái việc mà cảm nhận về cái sự nghèo túng đó thì cũng không có sự khác biệt ạ. 근데 부유한 자가 궁핍해지잖아요. Nhưng mà từ là một người giàu mà trở nên túng thiếu bần cùng như vậy 그러면 그 느끼는 고통이 훨씬 큽니다. thì cái sự đau đớn, cái thống khổ cảm nhận về cái sự nghèo túng thiếu đó là hoàn toàn khác ạ. 예수님이 십자가에 달리셔서 Đức Chúa Giêsu thì đã bị treo ở trên thập tự giá 내가 목마르다 말씀하셨어요. và Chúa đã nói rằng ta khát ạ. 물을 만드신 분이 예수님입니다.
Đấng đã làm ra nước là Đức Chúa Giêsu ạ. 이 세상 모든 만물이 예수님의 것이라고 돼 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh cũng đã nói rằng tất cả mọi thứ ở trên thế gian này đều là của Đức Chúa Giêsu ạ. 스스로 궁핍한 상태에 처하신 거예요. Nhưng mà Chúa đã tự biến mình rơi vào cái cảnh bị khát như vậy ạ. 여기 보면은 너희로 부욕해 하려 하심이니라. Ở trong này chúng ta nhìn vào đây thì có nói rằng để anh em trở nên giàu có ạ. 우리를 부욕해 하기 위해서. Để cho chúng ta trở nên giàu có đấy ạ. 예수님은 창조주지만 스스로 종이 되셨죠. Mặc dù Đức Chúa Giêsu là đấng sáng tạo, thế nhưng Ngài đã tự biến mình thành đầy tớ ạ. 육신을 입고 Ngài mặc lấy cái thân thể của con người 온갖 불편함을 다 겪으셨습니다. và Ngài đã phải trải qua tất cả mọi cái sự bất tiện về mặt thể xác ạ. Túng thiếu. 음식을 먹어야 되는 몸을 입고 Chúa mặc lấy cái thân thể là phải ăn. 또 때 되면 화장실을 가야 되는 그런 몸을 입고 불편하게 사셨다는 거예요. Chúa đã mặc lấy cái thân thể là đôi khi cũng phải đi vệ sinh như vậy. Chúa đã phải sống ở trong cái sự bất tiện như thế ạ. 예수님 시간 속으로 들어오셨습니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã đi vào trong thời gian ạ. 예수님이 계신 곳은 영원이에요, 영원. Nơi mà Đức Chúa Giêsu vốn ở đó là đời đời cơ ạ. 우리 시간 속에서 살면 항상 부족하죠. Bởi vì chúng ta sống ở trong thời gian nên chúng ta luôn cảm thấy thiếu, đúng không ạ? 쉬는 시간? Thời gian nghỉ ngơi ạ. 시간이 항상 없어요. Thời gian thì luôn luôn là không có ạ. 우리의 인생도 이 시간 속에 살기 때문에 부족한 겁니다. Và bởi vì thời gian của chúng ta cũng bởi vì chúng ta cũng sống ở trong thời gian, thế nên thời gian của chúng ta cũng bị thiếu ạ. 시간에 제한을 받습니다. Chúng ta chịu cái sự giới hạn ở trong thời gian ạ. 예수님 시간 속에 오신 거예요. Mà Đức Chúa Giêsu đã đi vào trong thời gian ạ. 그리고 예수님은 왕이셔요, 왕. Và Đức Chúa Giêsu vốn là vua cơ ạ. 예, 요한복음 17장에 보면 만민을 다스리는 권세를 받았다라고 했습니다. Và nếu chúng ta xem ở trong sách Giăng đoạn 19 thì đã có cái lời nói là 만민을 다스리는 권세를 받으셨어요. Ngài đã nhận được cái quyền thế cai trị vạn vật ạ, muôn dân ạ. 예수님 태어나셨을 때 동방의 박사들이 와서 경배했죠. Lúc mà Đức Chúa Giêsu được sinh ra thì các nhà thông thái phương Đông đã đi đến tìm Chúa và đã quỳ sấp mặt xuống Chúa để thờ lại Chúa, đúng không ạ? 예수님은 경배를 받으셔야 되는 왕이에요. Đức Chúa Giêsu chính là vua nhận được cái sự thờ phượng ạ. 네. 그런데 오셔서 어떻게 했습니까? Nhưng mà Chúa đã đến rồi làm gì ạ? 종이 되셨잖아요. Chẳng phải Chúa đã trở thành đầy tớ hay sao ạ? 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니요 Con người đến không phải để được phục vụ ạ, 섬기려 함이니라. mà đến là để phục vụ người ta. 섬기러 오신 거예요. Chúa đã đến để phục vụ đấy ạ. 가난하게 되신 겁니다. Chúa đã trở nên nghèo nàn ạ. 제자들의 발을 씻겨 주셨습니다. Và Chúa cũng đã rửa chân cho các môn đồ ạ. 그리고 명령하시는 분이 명령을 받는 분이 되셨죠. Và đấng vốn dĩ là ra lệnh như vậy nhưng đã trở thành đấng làm theo mệnh lệnh ạ. 죽기까지 복종하셨다고 그랬습니다. Trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng Chúa đã thuận phục cho đến chết ạ. 주님은 명령하시는 분이잖아요. 왕이니까. Và bởi vì Đức Chúa Giêsu là vua mà nên là Ngài ra lệnh mà, đúng không ạ? Ngài phải ra lệnh mà, đúng không ạ? 예수님 말 한마디면요. Nếu như mà Đức Chúa Giêsu chỉ cần nói một lời thôi 12영이 더 되는 천사들이 즉시로 내려온다고 했습니다. thì có nói rằng 12.000 quân đoàn thiên sứ đã có thể xuống ngay ạ. 12영. 12 quân đoàn thiên 부대를 sứ. 말하는 거 부대. 12 quân đoàn thiên sứ. 그러니까 엄청난 그 군대의 천사들이 즉시 내려올 수 있다는 말입니다. Điều này có nghĩa, lời này có nghĩa là chỉ cần Chúa nói thôi là một số lượng lớn các thiên sứ đã có thể xuống rồi ạ. 예수님 명령하시는 분이에요. Đức Chúa Giêsu là đấng ra lệnh ạ. 그런데 Nhưng 순종하셨잖아요. mà Chúa lại đã vâng phục theo cái lệnh đó. 죽기까지 복종하셨잖아요. Chúa đã phục tùng cho đến chết mà, đúng không ạ? 스스로 낮추신 거예요. Tức là Chúa đã tự hạ thấp mình xuống đấy ạ. 예수님은 아름다우신 분입니다. Đức Chúa Giêsu là đấng 그런데 đẹp 실제 đẽ. 2000년 전에 오신 예수님을 보면 Thế nhưng mà khi mà nhìn vào Đức Chúa Giêsu là đấng đã đến vào 2000 năm trước ạ, 흠모할 만한 아름다운 것이 하나도 없다라고 돼 있어요. thì trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng Ngài chẳng có sự uy nghi gì để chúng ta nhìn ngắm mà. 아름다우신 분이 볼품없이 되셨다 이 말입니다. Tức là lời này có nghĩa là một đấng đẹp đẽ đó đã trở nên tiểu tụy tồi tàn đấy ạ. 주님은 의로우신 분이시잖아요. Chẳng phải Chúa là đấng công chính hay sao ạ? 근데 수치를 받으셨습니다. Nhưng mà Chúa đã chịu cái sự sỉ nhục mà. 우리 때문에 그러신 거예요. Vì chúng ta mà Chúa đã phải chịu như vậy đấy ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 마리아는 그것을 알았던 거예요. Và Mary thì đã biết được cái điều này ạ.
예수님이 얼마나 고난을 받고 사셨는지 그리고 어떠한 고난을 받으실 것인지 알았던 겁니다. Mary đã biết được rằng Chúa đã phải chịu cái sự đau đớn biết bao nhiêu và Chúa chịu sẽ chịu cái sự đau đớn thống khổ đó vì điều gì ạ? 이 사도 바울 역시 주님을 따라 가난하게 됐습니다. Và quả nhiên thì sứ đồ Phaolô cũng đã trở nên nghèo khi mà đi theo Chúa. 고린도전서 4장을 보시죠. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 4 nhé. 고린도전서 4장 Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 4 ạ. 10절입니다. 4 câu 10 ạ. 우리는 그리스도의 연고로 미련하되 너희는 그리스도 안에서 지혜롭고 우리는 약하되 너희는 강하고 너희는 존귀하되 우리는 비천하여. Chúng tôi là những kẻ khờ dại vì cớ Đấng Christ, còn anh em được khôn ngoan trong Đấng Christ. Chúng tôi yếu đuối, còn anh em mạnh mẽ. Anh em được tôn trọng, còn chúng tôi bị khinh khi. 예, 사도 바울도 주님을 따라갔어요. Sứ đồ Phaolô cũng đã đi theo Chúa. 사도 바울이 갖고 있는 조건을 보면은 Và khi nhìn vào những cái điều kiện mà sứ đồ Phaolô đã từng có, 많은 부와 명예를 받을 수 있는 사람이거든요. thì sứ đồ Phaolô đã từng là một người có thể nhận được nhiều cái vinh hoa và vinh quang và phú quý. 사도 바울은 그 모든 것을 포기했습니다. Nhưng mà sứ đồ Phaolô đã vứt bỏ đi tất cả mọi thứ đó. 주님을 따라서 가난하게 된 사람이에요. Sứ đồ Phaolô chính là người đã trở nên nghèo nàn sau khi đi theo Chúa, 직업을 포기했고 bỏ đi nghề nghiệp của mình, 결혼하는 것도 포기했습니다. rồi cũng đã từ bỏ cả cái việc kết hôn ạ. 장막을 짓는 일을 하면서 Rồi trong lúc mà làm cái công việc là làm trại, 전도비를 làm lều như vậy, 마련했고 thì đã có cái phí để đi truyền giảng. 고린도전서 9장에 보면은 Nếu như chúng ta xem ở trong sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 모든 9 ấy, 사람에게 종이 됐다라고 말을 하고 있습니다. thì sứ đồ Phaolô còn đang nói rằng tôi đã trở thành nô lệ cho tất cả mọi người. 예, 스스로 종이 된 거예요. Tức là đã tự trở thành nô lệ đấy ạ. 부유한 자로서 가난하게 된 겁니다. Từ một người giàu có đã trở thành người nghèo ạ. 바울은 로마 시민권자예요. Sứ đồ Phaolô là người có cái quyền công dân La Mã đấy ạ. 종이 아닙니다. Không phải là nô lệ đâu ạ. 예, 그러나 스스로 가난하게 된 거예요. Thế nhưng mà sứ đồ Phaolô đã tự biến mình trở nên nghèo ạ. 우리도 가난하게 돼야죠. Và chúng ta cũng phải trở nên nghèo đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 어떤 스님이 나와서 강의를 하는데 Có một nhà sư nọ thì đứng ra và đứng trong một cái chương trình này và đã giảng như thế này ạ. 한국에는 불교 TV라는 게 있거든요. Ở bên Hàn Quốc thì có cái kênh truyền hình Phật giáo ạ. 거기서 이제 스님들이 강의를 하는데 Và ở đó thì các nhà sư giảng ạ. 부처님이 어디 있냐 이러는 거예요. Đức Phật đang ở đâu? 부처님은 어디에 계시냐? Đức Phật đang ở đâu ạ? 우리가 생각할 때 부처님은 천국에 가 있을 걸로 생각을 하는데 Khi mà chúng ta nghĩ thì Đức Phật thì nghĩ rằng là Đức Phật đang ở trên thiên đàng. 그렇지 않다는 겁니다. Nhưng mà không hề như vậy. 부처님은 자비가 많으신 분이시기 때문에 Bởi vì Đức Phật là đấng có nhiều lòng từ bi. 우리 인생들이 고통받고 있는 지옥에 함께 계시고 nên là 함께 고통받으신다. Nên là Đức Phật đó đang ở dưới địa ngục cùng những chúng sinh đang chịu đau khổ đó và đang chịu đau khổ cùng chúng sinh ạ. 그렇게 말씀하시더라고요. Nhà sư đó nói như thế vậy đấy ạ. 근데 그러면서 이제 나오는 게 Và sau đó thì nói tiếp cái gì nữa? 우리 스님들도 지옥에 가야 됩니다. Đó là những nhà sư như chúng ta cũng phải đi xuống địa ngục ạ. 당신도 지옥에 가야 됩니다. Bạn cũng phải đi xuống địa ngục ạ. 왜? Tại vì sao? 부처님을 따라서. Bởi vì đi theo Đức Phật ạ. 그렇게 얘기하더라고요. Nhà sư đó nói như thế vậy ạ. 그러니까 이 스님들도 또 불교를 믿는 사람들도 Thế nên, 부처님을 따라가는 것이 목적이죠. 목표잖아요, 목표. thế nên chẳng phải là những cái nhà sư, những cái người đi theo đạo Phật, đi theo Đức Phật như thế vậy thì cũng có cái mục đích là đi theo Đức Phật đúng không ạ? 자, 우리는요. Vậy thì chúng ta thì sao ạ? 예수님을 따라가야 되는 거예요. Chúng ta cũng phải đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 고린도 후서를 보시죠. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 ạ. 고린도 후서 6장입니다. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 ạ. 6장 9절입니다. Đoạn 6 câu 9 ạ. 무명한 자 같으나 유명한 자요 죽은 자 같으나 보라 우리가 살고 징계를 받는 자 같으나 죽임을 당하지 아니하고 Bị xem như những kẻ xa lạ nhưng lại được mọi người biết đến, bị xem như gần chết nhưng thật chúng tôi vẫn sống, xem như bị hình phạt nhưng không bị giết chết ạ.
근심하는 자 같으나 항상 기뻐하고 가난한 자 같으나 많은 사람을 부요하게 하고 아무것도 없는 자 같으나 모든 것을 가진 자로다. Xem như buồn bã nhưng luôn vui mừng, xem như nghèo thiếu nhưng lại làm cho nhiều người giàu có, xem như không có gì nhưng lại có tất cả. 네. 우리 그리스도인들도 Những cơ đốc nhân như chúng ta 네. 무명한 자 같으나 유명한 자라고 그랬잖아요. xem như những người xa lạ nhưng lại được mọi người biết đến, đúng không ạ? 사실 우리가 이 세상에서 유명해지려면은 얼마든지 할 수 있잖아요. Sự thật là nếu như mà chúng ta muốn trở nên nổi tiếng ở trên thế gian này thì bao nhiêu chúng ta cũng có thể làm được ạ. 그러나 우리는 Nhưng 주 mà- 안에서 유명해지기를 원하죠. Nhưng mà chúng ta thì mong muốn mình được trở nên nổi tiếng ở trong Chúa, đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 주님이 가난해지셨어요. Chúa đã trở nên nghèo nàn đấy ạ. 주님이 많은 것을 누릴 수 있음에도 불구하고 Mặc dù Chúa có thể hưởng thụ nhiều thứ như vậy, 그 모든 권세를 버리시고 nhưng mà Ngài đã vứt bỏ đi tất cả mọi quyền 이 thế 땅에 오신 겁니다. và đến trên đất này ạ. 그 이유는 딱 한 가지예요. Và cái lý do là chỉ có một cái duy nhất thôi 나를 ạ. 구원하기 위해서 오신 겁니다. Đó là Chúa đã đến để cứu rỗi mình ạ. 우리가 주님의 마음을 이해할 필요가 있거든요. Và chúng ta cũng cần phải hiểu được tấm lòng của Chúa ạ. 주님의 마음을 아는 사람이 주를 위해 사는 겁니다. Và người nào mà hiểu được tấm lòng của Chúa thì có thể sống vì Chúa ạ. 그래서 사도 바울이 그렇게 산 거예요. Thế sứ đồ Phaolô mới sống như thế vậy ạ. 우리도 그렇게 살아야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải sống như thế ạ. 마리아는 분명히 주님의 마음을 시원케 했을 거예요. Rõ ràng là Maria đã làm cho tấm lòng của Chúa được mát lòng. 고린도전서 16장 한번 보시겠어요? Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất 16장 đoạn 16 ạ. 고린도전서 16장 Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 16 18절입니다. câu 18 ạ. 예. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc với nhau đúng không ạ? Vì những 저희가 người ấy đã 나와 làm 너희 tươi tỉnh 마음을 tinh thần 시원케 của tôi 하였으니 cũng như 그러므로 của anh em, 너희는 hãy biết 이런 quý 자들을 trọng những người như vậy. 알아라. 예. 여기 사도 바울의 마음을 시원케 한 사람들이 있습니다. Ở đây thì có xuất hiện những cái người mà đã làm tươi tỉnh tinh thần của sứ đồ Phaolô ạ. 보통 이 사도 바울은요, Thường thì sứ đồ Phaolô ạ, 섬기는 자로 있습니다. 섬기는 자. 사도 바울이 많은 사람을 섬겼잖아요. thì đã được giới thiệu là người phục vụ, đúng không ạ? Bởi vì sứ đồ Phaolô đã phục vụ nhiều người ạ. 사도 바울 주변에는요, Xung quanh sứ đồ Phaolô ạ, 사도 바울의 도움을 기다리는 사람이 많았을 거예요. có lẽ là có nhiều người đang chờ đợi cái sự giúp đỡ của sứ đồ Phaolô ạ. 얼마나 많은 교회들이 있었겠습니까? Vì có nhiều biết bao nhiêu hội thánh ạ. 또 얼마나 많은 성도들이 있었겠어요? Rồi đã có nhiều biết bao nhiêu các thánh đồ nữa ạ. 사도 바울에게 배우기를 원하고 Và họ cũng muốn được học hỏi từ sứ đồ 사도 Phaolô ạ. 바울의 도움을 받기를 원하고 Rồi muốn nhận được sự giúp đỡ từ sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울이 시간 내는 것을 바랐을 거예요. Và có lẽ là họ cũng mong muốn là sứ đồ Phaolô dành thời gian cho họ ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 근데 그 중에는 Nhưng mà trong đó ạ, 사도 바울의 마음을 시원케 한 사람들이 있었다니까요. trong đó thì đã có những người mà làm tươi tỉnh tinh thần của sứ đồ Phaolô ạ. 이 사도 바울이 아주 귀하게 여겼을 겁니다. Thì có lẽ là sứ đồ Phaolô thì coi trọng những người như vậy ạ. 우리 주님도 마찬가지예요. Có lẽ là những người đó thì coi trọng sứ đồ Phaolô và Chúa của chúng ta cũng như thế ạ. 누가 주님의 마음을 알아서 주님을 위로할 수 있겠습니까? Ai là người có thể hiểu cho tấm lòng của Chúa rồi an ủi được Chúa ạ? 이 가정에서 자녀들은 Ở trong gia đình ạ, 부모의 도움을 받고 자랍니다. con cái thì nhận được sự giúp đỡ của bố mẹ và lớn lên ạ. 자녀들이 부모의 마음을 이해하는 것은 어려울 거예요. Cái việc mà để con cái hiểu được tấm lòng của bố mẹ là một việc khó ạ. 그런데 이제 자녀들이 성장하면 Nhưng mà khi mà con cái lớn lên ạ, 이제 부모를 돕기도 하고 rồi bắt đầu giúp đỡ bố mẹ, 부모의 마음을 이해하고 rồi cũng hiểu cho tấm lòng, nỗi lòng của bố mẹ, 또 위로하고 하잖아요. rồi cũng an ủi bố mẹ, đúng không ạ? 우리 그리스도인들도 마찬가지입니다. Ở những cơ đốc nhân như chúng ta cũng như vậy ạ. 우리가 성장되면 될수록 Khi mà chúng ta càng trưởng thành bao nhiêu 주님의 마음을 이해하고 thì chúng ta càng hiểu được tấm lòng của Chúa bấy nhiêu. 주님을 위로하는 사람들이 돼야 되거든요. Và chúng ta phải trở thành người an ủi Chúa ạ. 주님이 분명히 이 마리아의 모습을 보고 큰 위로를 받았을 거예요.
Rõ ràng là khi mà nhìn thấy hình ảnh của Mary như vậy thì Chúa đã được an ủi nhiều ạ. 우린 그런 사람이 돼야 됩니다. Và chúng ta phải trở thành cái người như thế vậy. 주님을 슬프게 하는 사람도 있고요. 주님을 기쁘게 하는 사람도 있습니다. Cũng có những người làm Chúa buồn lòng, thế nhưng cũng có những người làm Chúa vui lòng ạ. 주님을 섬기는 자도 있고 주님을 유다처럼 파는 사람도 있는 거예요. Cũng có những người phục vụ Chúa, thế nhưng cũng có những người bán Chúa giống như Judas Iscariot đấy ạ. 저가 내게 좋은 일을 하였느니라. Chị ấy đã làm việc tốt cho ta. 네. 우리도 그런 말을 들어야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng cần phải được nghe cái lời đó hay sao ạ? 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 유다의 모습과 마리아의 모습을 보고 우리 자신을 돌아볼 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp đỡ cho chúng con để thông qua hình ảnh của Mary và Judas thì chúng con có thể nhận lại hình ảnh của bản thân mình. 유다가 너무나 귀한 직분과 기회를 받았던 것처럼 우리 또한 귀한 기회와 그리스도인의 인생이라는 것을 받았습니다. Chúa ơi, giống như Judas là kẻ đã có được cái cơ hội tốt đẹp và cũng đã có được cái chức vụ vinh quang là sứ đồ như vậy, thì chúng con cũng là những người đã đón nhận được nhiều cái cơ hội lớn lao của Chúa và cũng đã có được một cái thân phận là đang sống một đời sống của một cơ đốc nhân. 우리에게 주신 이 귀한 기회를 우리가 유다처럼 놓치지 않을 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa hãy giúp đỡ cho chúng con để chúng con không có bỏ lỡ cái cơ hội quý giá mà Chúa đã ban cho chúng con này, giống như Judas Iscariot. 마리아가 주님의 마음을 위로했던 것처럼 Chúa ơi, giống như việc Mary đã an ủi tấm lòng của Chúa, 우리가 우리의 신앙이 장성하고 주님의 마음을 이해하고 주님을 시원케 할 수 있도록 도와주시기 원합니다. thì chúng con cũng mong muốn là Chúa giúp đỡ cho chúng con để đời sống đức tin của chúng con càng được trưởng thành hơn nữa, chúng con càng hiểu được tấm lòng của Chúa và cũng có thể làm tươi tỉnh tinh thần của Chúa. 우리 삶 가운데 죽은 파리와 같은 나쁜 것들이 있다면 버릴 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nếu như ở trong đời sống của chúng con có những cái thứ xấu xa vấy bẩn giống như những con ruồi chết ấy, thì nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con có thể loại bỏ và vứt bỏ những cái thứ đó đi. 우리의 인생이 주님 앞에 귀하게 드려지기를 간절히 원합니다. Chúa, chúng con khao khát cầu nguyện cuộc đời của chúng con sẽ được dâng một cách quý giá lên cho Chúa. 주님 하노이 교회를 성장시켜 주셔서 이 교회를 통해서 주님의 하고자 하시는 많은 일들이 일어날 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ, Ngài hãy giúp cho Hội Thánh Hà Nội được tăng trưởng, trưởng thành để những cái điều mà Chúa muốn làm đó thì thông qua Hội Thánh của chúng con sẽ có thể làm được. 지금보다 더 빠르게 이 하나님의 귀한 복음을 전할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn là Chúa giúp đỡ cho chúng con để chúng con có thể nhanh chóng truyền giao tin lành của Chúa. 또 복음의 일꾼들이 많이 나타나서 이 힘있게 복음이 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ, Ngài cũng ban thêm cho có xuất hiện nhiều hơn nữa người thợ làm công của Chúa để cho chúng con có thể cùng nhau truyền giao tin lành của Chúa mạnh mẽ hơn nữa. 또 하노이 교회에서 사역하시는 김남훈 목사님과 함께 해주셔서 주님의 일을 더욱 힘있게 또 기쁨 가운데 할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa ơi, chúng con cũng mong muốn là Chúa ấy giúp đỡ và ở cùng với Thầy Sáng là người đang làm công việc của Chúa tại Hội Thánh Hà Nội, ban cho Thầy có được cái sức mạnh để Thầy có thể tiếp tục làm công việc của Chúa một cách sức mạnh và truyền giao tin lành của Chúa mạnh mẽ hơn nữa. 또 하노이 교회가 목회자를 중심으로 또 하나 되고 또 힘을 얻을 수 있도록 도와주시옵소서. Và chúng con mong muốn là Chúa giúp đỡ cho chúng con để tất cả các anh chị em Hội Thánh Hà Nội lấy nhà Thầy Sáng làm trọng tâm để cùng nhau hiệp một lòng, hiệp một lại với nhau và làm công việc của Chúa, truyền giao tin lành. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 네, 찬송하시겠습니다. Chúng ta cùng hát thánh ca.